Những vấn nạn lớn của các ngôi trường vẫn luôn được chú ý, đó là bạo lực học đường. Tại một ngôi trường nọ, thằng công tử bột này đang chất vấn cậu bé yếu đuối kia. Đây cũng là cậu bạn thân của cậu nhóc tóc mái ngố. Rốt cuộc là ai đã cả gan viết đơn tố cáo hắn? Mặc dù rất sợ nhưng cậu bé yếu đuối quyết không bán đứng anh em tốt của mình. Thấy thằng công tử bột bắt đầu nghi ngờ bạn thân mình, cậu bé liền nhận hết tất cả lỗi lầm. Nghe đến đây, thằng nhóc công tử bột kia liền ra sức bắt nạt cậu bé. Hắn bắt đầu sử dụng những trò con bò để bắt nạt dã man con ngang cậu bé ấy. Thậm chí hắn còn bắt cậu bé yếu đuối tự làm hại chính mình. Lực tay càng lúc càng mạnh. Lúc này cậu bé yếu đuối đã cảm thấy khó thở, mắt bắt đầu trở nên trắng dã. Thế nhưng cậu nhóc kia vẫn không chịu buông tha. Đứng một bên nhìn thấy bạn thân của mình như vậy, máu nóng trong người cậu nhóc tóc mái ngố bắt đầu sục sôi. Cậu muốn ngăn lũ khốn này lại. Cậu muốn cứu bạn thân cũng như cứu lấy chính mình khỏi vấn nạn bạo lực học đường này. Cậu ấy sẽ dùng trí óc của mình để cứu người bạn thân hay là dùng nắm đấm để giải quyết mọi chuyện. Từ thở cởi chuồng bắn bi cho tới khi có tivi màn hình phẳng, tôi chưa thấy một cậu bé nào đáng thương như thế này. Ngay đến cả khi đi vệ sinh mà cậu cũng không được tự mình quyết định. Ngày hôm đó cậu bé vừa mới vào nhà vệ sinh, còn chưa kịp xả lũ thì thằng trùm trường ở bên ngoài đã không ngừng chửi bới bắt cậu ra ngoài. Khi thằng đó định giơ tay lên tặng cậu bé một cái vuốt má thì tên công tử bột đứng cạnh bỗng lên tiếng: "Bộ mày không có trò gì mới mẻ hơn à? Bộ mày mắc uýnh nhau lắm hả? Tao phát ngán với việc ngày nào cũng đánh đấm rồi." Sau một hồi lâu suy nghĩ, cuối cùng thằng trùm trường cũng nghĩ ra một ý tưởng siêu điên rồ. Giữa thanh thiên bạch nhật, thằng đó lại bảo cậu bé đáng thương phải bắt sóc bỏ lọ cho hắn xem. Thấy cậu bé đứng đó ngơ như cây cơ, thắn khốn trực tiếp túm tóc tạt tai tát tới tấp vào mặt cậu. Thế nhưng từng đấy hành động vẫn chưa khiến trùm trường hả giận. Không nói nhiều, hắn trực tiếp giúp cậu cởi quần. Cảm thấy như vậy thì quá là bị sỉ nhục nên cậu bé đề nghị để bản thân tự làm. Nhưng cuối cùng cậu bé cũng không thể làm ra chuyện mất mặt như vậy được. Chuyện này đã vượt quá giới hạn của cậu. Nhân lúc hai con thú đội lốt người kia không chú ý, cậu đã co giò bỏ chạy. Nhưng chẳng bao lâu sau cậu đã bị bắt lại. Sự dũng cảm của cậu được đổi lại bằng sự nhục nhã ê chề hơn gấp vạn lần. Sau khi tóm được cậu nhóc, tên công tử bột liền thẳng chân dẫm mạnh lên tay cậu mà không thương tiếc. Cảm giác đau đớn đến tột cùng khiến cậu nhóc khóc hết nước mắt. Không dừng lại ở đó, thằng trùm trường tiếp tục lôi cổ cậu lên bắt cậu tiếp tục màn trình diễn bắt sóc bỏ lọ cho mình xem. Hai thằng khốn đứng một bên chứng kiến tất cả rồi phá lên cười như đời ươi ăn phải bà. Đó là khoảnh khắc nhục nhã mà có lẽ cả đời này cậu nhóc không thể quên được. Cậu bé đáng thương đó chính là Gyeong Min. Nhưng những chuyện kinh khủng mà Gyeong Min phải chịu đựng không dừng lại tại đó. Bởi ở nhà còn có một nỗi ám ảnh khác đang chờ cậu. Chỉ vì không ra đón bố tan làm về nhà mà Gyeong Min bị bố mắng chửi đánh đập thậm tệ. Sau khi đã xe ngoác cần câu, ông liền nổi trận lôi đình muốn dạy cho con trai biết thế nào là lễ hội. Bên ngoài cửa không ngừng truyền tới tiếng can ngăn của mẹ Gyeong Min. Thế nhưng bà không những không khuyên được chồng mà còn bị chồng đánh lên bờ xuống ruộng. Biết mẹ đang bị đánh nhưng Gyeong Min chỉ có thể sợ hãi trốn vào một góc. Gyeong Min đã phải sống trong một môi trường bạo lực như vậy cho tới khi cậu học hết lớp 10. Mùa hè tới, Gyeong Min thầm nghĩ cơn ác mộng của mình từ đây là kết thúc. Cậu nhóc ôm theo biết bao hy vọng bước vào lớp 11, nơi cậu nghĩ mình sẽ có một cuộc sống mới. Còn gì tuyệt vời hơn khi cậu bạn thân Jong Seok cũng được phân vào cùng một lớp với Gyeong Min. Sau khi biết tin, cả hai đã cùng nhau nâng chén chúc mừng cho sự kiện quan trọng này. Thế nhưng đời không như là mơ. Ngay trong ngày đầu tiên tới lớp, Gyeong Min đã phải bất ngờ đến ngơ ngác. Vừa mới đặt chân tới cửa lớp, Gyeong Min đã nghe thấy giọng nói khiến cậu ám ảnh. Ai mà có ngờ thằng trùm trường cũng được phân vào cùng một lớp với cậu. Hắn vui vẻ tay bắt mặt mừng chào Gyeong Min. Nhưng đối với Gyeong Min thì cơn ác mộng của cậu lại bắt đầu. Thấy Gyeong Min vẫn đứng ngơ như cây cơ tại đó, tên trùm trường liền vẫy tay gọi cậu lại. Trước mặt cả lớp, hắn trực tiếp làm ra chuyện khiến Gyeong Min có đội 10 cái quần cũng không hết nhục. Không những vậy, hắn còn kể cho mọi người nghe lần trước hắn đã bắt cậu phải bắt sóc bỏ lọ như thế nào. Một chút hy vọng vừa lóe lên trong cuộc đời của Gyeong Min bỗng chốc vụt tắt. Nỗi sợ bỗng bao vây lấy toàn bộ tâm trí cậu. Gyeong Min mang theo nỗi tuyệt vọng trốn trong nhà vệ sinh khóc không ngừng. Nhìn thấy bạn thân như vậy, Jong Seok muốn an ủi Gyeong Min nhưng không biết nên bắt đầu từ đâu. Sau khi về nhà, Gyeong Min kể cho mẹ nghe mọi chuyện. Bà không muốn con trai tiếp tục cam chịu như vậy. Bà muốn được chuyển trường cho con trai. Nhưng đổi trường thì đâu đồng nghĩa với việc số phận thay đổi. Dù có ở đâu đi chăng nữa thì cũng tồn tại tình trạng bạo lực học đường. Nếu có chuyển trường thì những chuyện đáng xấu hổ của Gyeong Min cũng bị lan truyền tới đó. Khi đó cuộc sống của Gyeong Min sẽ khó khăn hơn gấp ngàn lần. Không còn cách nào khác, Gyeong Min chỉ có thể nhượng bộ. Cậu an ủi mẹ rằng chỉ cần cố gắng thêm 2 năm nữa thì mọi chuyện sẽ kết thúc. Kể từ ngày hôm đó, cuộc sống của Gyeong Min lại chìm trong đau thương. Ngày nào tên trùm trường cũng kiếm cớ bắt nạt Gyeong Min. Mỗi ngày hắn đều bắt cậu nhóc phải làm bài tập giúp mình. Chỉ cần chậm 1 giây thôi là Gyeong Min sẽ được massage mặt miễn phí. Không dừng lại ở đó, tên trùm trường còn sỉ nhục Gyeong Min bằng cách bắt cậu bò trước mặt mọi người. Cả lớp thấy vậy không những không giúp mà còn phá lên cười như đời ươi ăn chuối. Cuối cùng Gyeong Min mang theo ánh mắt tuyệt vọng cầu cứu Jong Seok. Thế nhưng một người như Jong Seok thì có thể làm gì được. Không những bị bạn bè bơ mà ngay đến cả thầy giáo cũng làm ngơ khi nhìn thấy cảnh này. Thời gian thấm thoát thoi đưa. Mới đó mà đã 20 năm kể từ ngày Gyeong Min bị bắt nạt. Giờ đây Gyeong Min đã khôn lớn trưởng thành. Hiện anh là một ông chủ của hãng taxi lớn nhất nhì khu vực. Thế nhưng nỗi ám ảnh trong quá khứ vẫn luôn ám ảnh tâm trí Gyeong Min.
Mỗi đêm Gyeong Min đều nằm mơ thấy ác mộng, thậm chí còn có những lúc tình trạng tệ đến mức Gyeong Min gặp ảo giác. Cũng nhờ những ngày tháng tồi tệ đó mà Gyeong Min đã mắc chứng trầm cảm. Nhưng kể từ sau khi gặp vợ, cuộc sống của Gyeong Min đã có chút chuyển biến. Anh đã bắt đầu tiếp nhận điều trị. Cuộc sống cũng tốt đẹp hơn xưa. Niềm vui trong cuộc sống hiện tại khiến Gyeong Min dần quên đi những tổn thương bản thân đã từng phải chịu đựng. Nhưng rồi đến một ngày, Gyeong Min vừa mới về nhà đã thấy vợ đang xem lại ảnh anh hồi bé. Nỗi ám ảnh thời thơ ấu bỗng ùa về trong tâm trí Gyeong Min. Lúc này trước mắt anh lại xuất hiện ảo ảnh. Gyeong Min bỗng nhìn thấy một người đàn ông đeo mặt nạ đầu lợn đang nhìn mình. Thấy chồng suy sụp hết lần này tới lần khác như vậy, cô vợ cũng khá là thắc mắc. Tới lúc này cô mới biết những chuyện chồng mình đã phải trải qua. Cô có thể tưởng tượng được khi đó Gyeong Min đã sợ hãi đến nhường nào. Không muốn chồng tiếp tục chìm đắm trong đau khổ như vậy, cô đã chọn cách cùng chồng đi về nơi chín suối. Trong bữa tối, cô đã bỏ một lượng lớn thuốc ngủ vào trong cốc nước của Gyeong Min. Sau khi chồng đã ngủ thiếp đi, cô liền đốt than hoa trong nhà. Khói than nhanh chóng bao trùm căn phòng. Cô nằm cạnh bên Gyeong Min chờ đợi quỷ môn quan tới đón hai vợ chồng. Thế nhưng cô không hề hay biết rằng, vì Gyeong Min đã dùng thuốc chống trầm cảm trong thời gian dài nên anh đã tự sinh ra chất kháng thuốc. Chẳng bao lâu sau, Gyeong Min đã tỉnh lại từ cơn mê. Anh may mắn sống sót nhưng vợ anh lại su cà na hơn. Cô đã ngỏm củ tỏi vì ngộ độc khí than tự bao giờ. Sau khi lấy lại bình tĩnh, Gyeong Min lại nhìn thấy người đàn ông đeo mặt lợn đứng trước mặt mình. Gyeong Min hạ quyết tâm nhất định phải báo thù những kẻ đã bắt nạt anh. Không lâu sau, cảnh sát đã nhận được tình báo. Có người đã làm chuyện dại dột bằng cách đốt than trong khu phố. Không lâu sau, cảnh sát đã đến hiện trường. Jin là người phụ trách điều tra vụ án. Sau khi quan sát hiện trường, cô phát hiện ra những viên thuốc nằm vương vãi trên sàn và than được đốt trong nhà. Không cần điều tra cũng biết đây là một vụ án mà nạn nhân tự đi tìm đường xuống suối vàng bằng than hoa. Lúc này một anh cảnh sát đang chuẩn bị gọi điện thoại điều tra thì lại phát hiện ra manh mối khác trên cửa sổ. Đợi sau khi họ quan sát kỹ lưỡng thì lại thấy vài dòng chữ viết trên cửa sổ. Gửi cảnh sát hình sự Jong Seok, đã lâu không gặp. Mình là Hwang Gyeong Min. Cậu vẫn sống tốt chứ? Cảnh này khiến Jin và anh cảnh sát đứng hình tại chỗ. Họ lập tức chạy xuống lầu xin trích xuất camera giám sát. Quả nhiên trong camera họ đã nhìn thấy cảnh chồng của nạn nhân chạy ra khỏi phòng. Mà cái tên Jong Seok anh để lại trên kính lại chính là đàn em tốt nghiệp cùng trường của Jin. Cô lập tức gọi điện cho Jong Seok, người đang làm việc trong đội điều tra ở Seoul. Nhưng lúc này Jong Seok đang bận rộn điều tra một vụ án khác. Thế nên sau khi nhìn thấy điện thoại của Jin, anh không thèm nghe cô nói mà vội vàng tắt máy. Còn Jin cũng đã về đến đồn cảnh sát và điều tra được thông tin của Gyeong Min và Jong Seok. Lúc này cô mới phát hiện ra hai người họ từng học cùng trường. Hơn nữa cả hai cùng chuyển trường vào cùng một năm. Điều này khiến Jin càng muốn điều tra rõ hơn. Tối đó cô lại lần nữa gọi điện cho Jong Seok để nói rõ nguyên do với anh. Sau một ngày làm việc, Jong Seok vừa về đến nhà nghỉ ngơi thì lại nghe thấy đàn chị yêu cầu gặp lúc nửa đêm. Biết rằng chuyện lần này không hề đơn giản nên anh đã hỏi cô bây giờ gặp nhau ở đâu. Kết quả sau đó tiếng chuông cửa liền reo lên. Jin đã tìm đến tận nhà anh rồi trực tiếp xông vào và bắt đầu lục lọi trong nhà. Sau một hồi quan sát, cô chắc chắn không có vấn đề gì thì mới hỏi Jong Seok có xảy ra chuyện gì không. Jong Seok vẫn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra. Thấy vậy Jin liền nói lại mọi chuyện cho anh, đồng thời lấy bức ảnh mình chụp lại ở hiện trường xảy ra vụ án và bức ảnh chữ viết của Gyeong Min để lại cho Jong Seok xem. Jin nghi ngờ Gyeong Min để lại dòng tin nhắn đó là chữ ký để khoe khoang tội danh của mình. Còn việc để lại tên của Jong Seok thì rất có khả năng anh sẽ là mục tiêu tiếp theo của hung thủ. Nhưng điều khiến họ không thể hiểu được là một người bạn đã không liên lạc từ sau khi học cấp 3 tại sao lại đột nhiên viết ra tên của Jong Seok. Đây tuyệt đối không chỉ đơn giản là một lời chào. Không lâu sau đã có báo cáo khám nghiệm. Trong cơ thể của nạn nhân đã trích ra được một lượng lớn thuốc ngủ và khí độc. Có thể chắc chắn đây là một vụ án nạn nhân tự làm chuyện dại dột điển hình. Nhưng dấu vết ở trên cổ thì không thể để lại do phản kháng được. Điều này lại lần nữa khiến hai người lật lại giả thuyết trước đó. Tiếp đó hai người lần theo hồ sơ quẹt thẻ của Gyeong Min để tìm ra khoa thần kinh nơi anh thường xuyên đến khám. Lúc này bác sĩ Hyun Jong khóc không thành tiếng. Thì ra vợ của Gyeong Min chính là em gái của bạn cô. Từ nhỏ mối quan hệ của hai người đã vô cùng tốt. Nhờ có vợ Gyeong Min yêu cầu nên cô mới chữa bệnh cho anh. Nguyên nhân khiến anh mắc bệnh tâm thần là vì lúc nhỏ bị bố bạo lực gia đình. Tuy nhiên quan hệ giữa anh và vợ thì lại không hề giống người bố. Kể từ sau khi kết hôn hai người đã vô cùng ân ái. Tiếp đó Jin lại hỏi bác sĩ gần đây có kê thuốc ngủ cho Gyeong Min không. Hyun Jong suy xét một lúc rồi khẳng định chắc nịch rằng không có chuyện đó. Nhưng gần đây vợ của anh vì không ngủ được nên đã đến tìm mình lấy thuốc ngủ. Sau đó trong khi điều tra hai người phát hiện ra người vợ đã từng đến 5 bệnh viện tâm thần để lấy thuốc an thần. Hơn nữa cô lại còn đặc biệt đi siêu thị mua than hoa. Điều này khiến nghi ngờ của hai người về việc Gyeong Min là nghi phạm đã giảm đi. Tiếp đó hai người lại đến công ty của Gyeong Min điều tra. Từ chỗ trưởng phòng ở đây họ biết được ông chủ không phải tên là Gyeong Min mà là Nam Ji Cheon. Jin liền lấy ảnh ra cho anh ta xác nhận thì mới biết được là trong công việc Gyeong Min đã dùng cái tên khác. Đồng thời sau khi rời khỏi đó, Jong Seok cũng nói với Jin anh và Gyeong Min đã quen biết từ nhỏ. Đến năm cấp 3 thì sống chung trong một khu phố. Sau đó đến lớp 11 vì được phân vào cùng một lớp nên quan hệ của họ rất tốt.
Nhưng trên đường về Jin lại nghĩ đến thông tin năm lớp 11 hai người họ đã từng chuyển trường mà mình đã điều tra trước đó. Cô định tiếp tục hỏi anh một số chuyện trước đây của hai người. Tuy nhiên Jong Seok lại tỏ ra không muốn nhắc đến quá khứ đen tối đó. Còn lúc này sau khi rời khỏi nhà, Gyeong Min đã quyết tâm báo thù. Anh thay một bộ đồ mới rồi lái xe đến gần cửa hàng của tên trùm trường đã từng bắt nạt mình. Thấy hắn ta vẫn như trước đây, vẫn chỉ trích cấp dưới một cách độc ác và bá đạo. Gyeong Min biết người đàn ông này không hề hối cải về những chuyện mình đã làm. Thì ra vào 5 năm trước Gyeong Min đã từng muốn báo thù. Lúc đó anh tìm đến tên trùm trường béo ú. Khi đó hắn vẫn đang làm công nhân ở tiệm sửa chữa. Anh đi tới đưa cho hắn ta danh thiếp của mình. Sau đó lợi dụng thân phận ông chủ của công ty taxi mà muốn hợp tác lâu dài với hắn. Nhìn thấy cái tên khắc trên danh thiếp, tên trùm trường không nhận ra Gyeong Min. Lúc này Gyeong Min đứng trước mặt hắn với thân phận ông chủ lớn. Đối với hắn ta mà nói, anh chẳng khác gì vị Bồ Tát sống, nên hắn đã lập tức khom lưng cúi đầu cảm tạ anh. Suốt 5 năm nay dựa vào sự hợp tác với công ty của Gyeong Min mà từ một tên công nhân què hắn ta đã chuyển mình thành ông chủ của một cửa hàng sửa chữa. Lúc này nhìn thấy cảnh tượng này ở trước cửa quán sửa xe, Gyeong Min không thể nào nhịn được. Anh cầm con dao giấu trong áo ra. Tiếp đó lại lấy một mũi thuốc gây mê rồi từ từ lái xe đến trước cửa tiệm. Thấy khách hàng lớn của mình đã đến, hắn ngoan ngoãn chủ động đi tới giúp Gyeong Min mở cửa xe rồi trực tiếp mời anh vào trong. Khi đi theo hắn ta, Gyeong Min định nhân lúc cho hắn một phát, nhưng anh lại nhìn thấy trong cửa hàng còn có người khác. Thế nên anh cũng không tiện ra tay mà chỉ có thể cất ống tiêm đi tùy cơ ứng biến. Tên trùm trường mời anh vào trong phòng họp rồi rót trà mời anh. Nhìn thấy hắn ta vẫn bóc lột nhân viên vào cuối tuần thì anh liền nhẹ giọng nhắc nhở. Nghe thấy vậy hắn ta lập tức xuống dưới sắp xếp cho nhân viên của mình nghỉ ngơi. Đợi tới khi hắn lần nữa quay lại phòng họp thì Gyeong Min lúc này đã trốn ở sau cửa. Anh sẵn sàng cầm ống tiêm lên chờ đợi con mồi từ từ đến gần. Nhưng vừa đến cửa thì hắn đột nhiên nhận được một cuộc gọi. Điều này khiến Gyeong Min lại thu tay lại. Thế là kế hoạch lại thất bại lần nữa. Trong lúc nói chuyện anh biết được hôm nay vợ và con gái của hắn đã về nhà mẹ đẻ. Do đó anh liền nói rằng gần đây mình và vợ cãi nhau nên không muốn về nhà mà muốn đến nhà hắn uống vài ly. Đối diện với yêu cầu của ông chủ của mình, người đàn ông tàn ác cũng không thể nào từ chối. Thế nên hắn đã kính cẩn mời anh về nhà mình. Gyeong Min rót cho hắn một ly rượu. Hai người ngồi đàm đạo với nhau nhưng hắn lại không hiểu Gyeong Min đang nói gì. Hắn không biết rằng đây chính là ám hiệu về sự ra đi đang đến gần của mình. Tiếp đó Gyeong Min đến nhà vệ sinh và bắt đầu đấu tranh tư tưởng ở đó. Rốt cuộc có nên ám sát tên ác nhân kia hay không? Trong lúc tự lẩm bẩm một mình, anh nhớ lại khuôn mặt của tên trùm trường, mà khoảng thời gian anh như sống trong địa ngục đó lại là hồi ức đẹp đối với hắn ta. Sau đó anh nắm chặt con dao, đôi mắt cũng trở nên rực lửa như muốn nuốt sống con người. Tên trùm trường kia lúc này đang uống thả ga mà không hề chú ý nguy hiểm đang đến gần. Lúc này TV đưa tin về vụ án của cặp vợ chồng. Lúc này tên trùm trường mới ngớ người. Ông chủ của công ty không phải đang cùng mình uống rượu sao? Sau khi từ từ tỉnh táo lại, vẫn chưa đợi hắn nghe rõ đầu đuôi sự việc thì Gyeong Min đã trực tiếp cầm chai rượu đập nát bé TV tại chỗ. Tiếp đó anh cũng không vòng vo nữa mà trực tiếp nói thẳng ra tên của mình. Còn tên trùm trường béo sau khi nghe thấy cái tên này thì có chút kinh ngạc. Thì ra hắn đã sớm quên người bạn cùng lớp đã từng bị mình bắt nạt này rồi. Nhưng chớ trêu thay, việc làm đó của hắn đã mang đến sự dày vò và đau đớn cho Gyeong Min không biết bao đêm liền. Vậy mà hắn thì lại có thể quên đi một cách bình thản như vậy. Điều đó khiến Gyeong Min lại càng sôi sục hơn. Anh trực tiếp hét thẳng vào mặt hắn rằng bố mày chính là Gyeong Min hồi cấp 3 đây. Đồng thời anh còn nói ra những uất ức mà bản thân từng phải gánh chịu. Nghe thấy những lời của Gyeong Min, hắn cũng đã dần dần nhớ lại mọi chuyện. Ngay đến bản thân hắn còn không dám tin vào những chuyện mình đã làm. Nhưng lúc này hắn đã bị ngấm thuốc mê mà Gyeong Min đã chuẩn bị từ trước. Khi nghe thấy Gyeong Min nói tao đã cố tình tiếp cận mày để đưa mày đi chầu Diêm Vương, tên trùm trường quyết định ra tay trước. Hắn ném ly về phía anh rồi hùng hổ xông đến vật lộn với anh. Dao và ống tiêm trên tay Gyeong Min đều bị hắn ta đánh rơi. Thấy bản thân yếu thế, Gyeong Min liền vồ lấy cây gậy đánh golf đánh hắn. Còn tên trùm trường kia thì nhắm lấy cơ hội xô anh về phía cửa kính. Cú va chạm cực mạnh này khiến Gyeong Min gục xuống đất. Lúc này anh trực tiếp giơ chân đạp ngã tên trùm trường khiến hắn ôm chặt đầu không ngừng chửi rủa Gyeong Min. Nhìn thấy con dao gọt trái cây trên bàn, hắn liền cầm lên chuẩn bị đưa Gyeong Min về nơi chín suối, nhưng anh đã ra sức chống cự. Trước tình huống ngàn cân treo sợi lông, chân thuốc mê phát tác kịp thời cứu anh một mạng. Đợi khi hắn tỉnh lại lần nữa thì đã bị lột sạch quần áo và dính chặt lên tường bằng keo 502. Lúc này trên cổ hắn còn đeo một sợi dây xích. Hắn tuyệt vọng nhìn về phía Gyeong Min van xin anh tha mạng. Tên trùm trường còn nói rằng thời cấp 3 hắn làm như vậy chỉ là trò đùa giữa bạn bè với nhau thôi, nhưng lại không biết rằng câu này của hắn càng khiến Gyeong Min tức điên lên. Trong mắt hắn có thể là trò đùa, nhưng trong mắt Gyeong Min thì nó vĩnh viễn là cơn ác mộng không bao giờ tiêu tan. Tiếp đó Gyeong Min không hề do dự mà làm một đường trên đùi của tên trùm trường. Hắn ta đau đớn hét giống lên. Gyeong Min tốt bụng còn giúp hắn ta gọi cảnh sát. Lúc này tên trùm trường mới ý thức được tính nghiêm trọng của sự việc. Hắn liều mạng xin lỗi Gyeong Min nhưng đã không còn cơ hội thay đổi nữa rồi. Gyeong Min bình tĩnh ngồi trước mặt hắn. Anh nói rằng nếu hắn có thể bò đến chỗ mình thì anh sẽ tha cho hắn một mạng. Tên trùm cố gắng vùng vẫy thoát khỏi đó. Vì bị dính bằng keo 502 nên phần da của hắn đã bị lột ra đến chảy máu.
Nhưng Gyeong Min lúc này không hề có ý định sẽ tha cho hắn. Anh cầm dao lên trực tiếp đi đến trước mặt hắn. Với vài nhát dao anh đã cắt đứt tĩnh mạch của tên trùm. Cuối cùng hai người từ từ nhìn xuống dưới. Gyeong Min nhớ lại chuyện sỉ nhục nhất mà tên trùm trường đã từng làm với mình. Hắn ta dường như cũng hiểu anh đang muốn làm gì nên không ngừng lắc đầu trong tuyệt vọng. Nghĩ lại chuyện sỉ nhục nhất mà hắn ta từng làm với mình. Anh đã từng ăn bạt tai bị bắt nạt hết lần này đến lần khác. Gyeong Min không muốn lùi bước nữa mà trực tiếp cho hắn về chầu Diêm Vương luôn. Sau đó anh liền xé bức ảnh cả gia đình hạnh phúc của hắn ta xuống. Anh cuộn bức ảnh lại rồi nhúng vào máu người đàn ông. Lần này anh vẫn để lại lời nhắn trên tường cho Jong Seok. Cuối cùng anh ném quả bóng chày xuống và quay người rời đi. Jin và Jong Seok lúc này vẫn còn đang cùng nhau ăn tối bàn bạc về manh mối của vụ án. Jin hỏi Jong Seok khi họ học lớp 11 rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Đang yên đang lành tại sao lại đột nhiên chia tay. Thế nhưng Jong Seok lại không muốn nhắc đến chuyện đó. Lúc này điện thoại của Jin đột nhiên reo lên. Sau khi biết tin hai người lập tức chạy đến hiện trường xảy ra vụ án. Khi hai người tới nơi thì đã nhìn thấy tên trùm trường ngỏm củ tỏi một cách thê thảm. Đã vậy người bạn thân lâu ngày không gặp còn để lại lời nhắn mời Jong Seok tham gia vào việc báo thù cùng mình. Lúc này Jong Seok mới ý thức được tính nghiêm trọng của sự việc. Anh cảnh sát bên cạnh không quen biết Jong Seok và nguyên nhân của sự việc thì còn đang đoán giả đoán non rằng cái tên mà hung thủ để lại rất có thể là đồng phạm. Và quả bóng chày lạc lõng trên mặt đất chỉ có Jong Seok hiểu tại sao nó lại xuất hiện ở đây. Nhìn thấy tình cảnh bi thảm của tên trùm trường sau khi ngỏm củ tỏi, trong lòng Jong Seok lúc này vô cùng sợ hãi. Sau đó anh lại trực tiếp cảm thấy ghê tởm đến mức buồn nôn nên phải vội vàng chạy khỏi hiện trường. Đợi đến khi Jin ra ngoài tìm anh thì đã không thấy người đâu nữa rồi. Còn Jong Seok lúc này thì đã chạy đến quán bar mượn rượu giải sầu. Nhưng anh lại bất giác nhớ lại tình cảnh lúc đó. Gyeong Min bị bắt nạt đang bò dưới đất. Bản thân Jong Seok muốn đến giúp nhưng lại bị bạn học bên cạnh khống chế. Nếu cậu ra mặt thì người tiếp theo sẽ là cậu đấy. Mãi cho đến khi thầy giáo đi vào. Ai mà có ngờ thầy giáo lại chọn tên công tử con nhà giàu thường xuyên bắt nạt Gyeong Min làm lớp trưởng. Chỉ vì thành tích học tập của hắn ta tốt và gia cảnh cũng vô cùng khủng. Đợi sau khi thầy giáo đi họ lại bắt đầu sỉ nhục Gyeong Min một lần nữa. Tên nhà giàu lấy anh ra để đe dọa cả lớp. Mục đích chính là để tạo dựng uy tín của mình. Mà việc làm này của hắn ta cũng bị Jong Seok ghim chặt. Nhưng vì còn quá non nên cậu cũng không dám ra mặt. Mãi cho đến khi đám người bắt nạt đó đi khỏi cậu mới đỡ Gyeong Min đang bò dưới đất dậy. Sau khi tan học thấy đám bạn học bên cạnh không ngừng cười nhạo Gyeong Min, Jong Seok liền bảo cậu hãy kể chuyện này cho phụ huynh và giáo viên. Nhưng cách này Gyeong Min đã thử từ lớp 10 rồi. Đối với những người nhỏ bé như cậu thì chuyện đó căn bản chẳng có ích gì. Tối đó Jong Seok nằm trên giường mà không tài nào ngủ được. Cậu nghĩ lại những điều Gyeong Min đã nói. Đừng tiết lộ mặt yếu đuối của mình nếu không sớm muộn cũng có ngày bị đám người trùm trường đó nắm được. Jong Seok không tin loại người thích bắt nạt người khác này không có ai trị được. Cậu cũng không bao giờ muốn sống một cách yếu đuối như Gyeong Min. Vì vậy đêm đó cậu chạy ra ngoài đến trước hộp thư tố cáo của trường. Sau đó Jong Seok dứt khoát để bức thư tố cáo tên công tử nhà giàu kia vào đó. Nhưng điều khiến cậu hối hận chính là vì bức thư tố cáo đó mới khiến cho cậu và Gyeong Min rơi vào trong bóng tối mà không thấy đường ra. Quay trở lại thời điểm hiện tại. Đêm đó vì uống quá nhiều mà Jong Seok đã gặp ác mộng. Anh mơ thấy Gyeong Min mời mình cùng đi trừng trị đám bắt nạt. Trong giấc mơ anh bị rất nhiều người khống chế mình. Anh cảm thấy bản thân sắp nghẹt thở đến nơi. Sau khi tỉnh lại từ trong giấc mơ anh bê chai nước lên uống cạn rồi từ từ bình tĩnh lại. Tiếp đó anh liền gọi điện cho Jin để hỏi về cuộc điều tra tiếp theo. Jin khuyên anh không nên tham gia vào vụ án này nhưng Jong Seok vẫn muốn tham gia. Anh còn tiết lộ rằng Gyeong Min đã từng bị bạo lực học đường nghiêm trọng và người đàn ông đã ngỏm củ tỏi kia chính là một trong những thủ phạm. Nghe thấy vậy Jin liền lựa chọn tin tưởng anh. Hai người cùng nhau đến viện nghiên cứu để điều tra. Mà lúc này nhân viên trong cục cảnh sát cũng đã điều tra ra thông tin về cái tên mà hung thủ đã để lại ở hiện trường. Một anh cảnh sát vừa nhìn đã nhận ra cái tên đó chính là người đi cùng Jin. Cả nhóm người lập tức xuất phát đi bắt Jong Seok. Bên này pháp y cũng đã hoàn thành việc khám nghiệm tử thi. Hung thủ Gyeong Min đã cố tình cắt tĩnh mạch của nạn nhân, sau đó từ từ nhìn hắn mất máu quá nhiều mà đi chầu Diêm Vương. Cuối cùng hung thủ dùng một dao trực tiếp cắt phăng bộ ấm chén của nạn nhân. Điều này đủ để chứng minh rằng hung thủ phải hận nạn nhân đến tận xương tủy mới có thể làm ra được chuyện này. Sau khi ra khỏi viện nghiên cứu, hai người vừa chuẩn bị lái xe đi thì lại bị cảnh sát ngăn lại. Vì cái tên Jong Seok đã xuất hiện 2 lần ở hiện trường xảy ra vụ án nên anh đã bị cảnh sát bắt về đồn để tiến hành điều tra. Ngồi trong phòng thẩm vấn, Jong Seok nhớ lại mọi chuyện. Có lẽ chỉ có mình anh mới biết tại sao Gyeong Min lại bảo anh cùng tham gia vào công cuộc báo thù này. Thì ra mọi chuyện bắt đầu từ sau khi anh lén bỏ bức thư tố cáo vào thùng. Hôm sau chủ nhiệm lớp đã gọi tên công tử nhà giàu đến văn phòng. Cứ tưởng rằng hắn sẽ bị trừng phạt và khiển trách một trận, nhưng không ngờ được là thầy giáo lại gọi hắn đến để tuyên dương. Sau đó thầy chủ nhiệm còn cố tình để Kang Min nhìn thấy thư tố cáo. Đã vậy thầy còn nói với hắn rằng chỉ cần có gia cảnh và thành tích học tập tốt thì cho dù có đại tiện trong lớp người khác cũng chỉ có thể khen ngợi em. Tiếp đó khi nhìn thấy nội dung thư toàn nói về việc mình bắt nạt bạn cùng lớp nên không xứng làm lớp trưởng, Kang Min liền nhếch mép cười. Sau đó thầy chủ nhiệm đi vào lớp cố tình bảo Kang Min ra ngoài. Rồi thầy bảo cả lớp nhắm chặt mắt lại và nói rằng ai bất mãn với việc Kang Min làm lớp trưởng có thể giơ tay.
Cả lớp không hề có động tĩnh, chỉ có Jong Seok giơ tay không chút do dự. Còn Kang Min lúc này thì đang đứng bên ngoài nhìn thấy tất cả. Chính lúc Jong Seok cảm thấy trong lời nói của chủ nhiệm có gì đó sai sai thì giọng nói lại càng lúc càng gần mình. Cậu vội vàng mở mắt ra thì nhìn thấy thầy chủ nhiệm đang nhìn mình bằng ánh mắt uy hiếp. Khi cậu ngoảnh đầu lại nhìn thì người anh em tốt của mình, người thường xuyên bị bắt nạt, vẫn ngồi yên bất động. Kết thúc buổi biểu quyết, thầy chủ nhiệm liền lên tiếng nói rằng lớp trưởng là nhân vật cốt lõi trong lớp. Học sinh trong lớp phải đoàn kết ủng hộ lớp trưởng, không thể xuất hiện người cản trở nào hết. Sau khi cảnh cáo mọi người trong lớp xong, thầy liền ra khỏi lớp học. Nhìn thấy mọi người đều thờ ơ, thậm chí người bạn thân thường xuyên bị bắt nạt cũng không có phản ứng gì. Jong Seok lại càng tức giận về sự nhu nhược của họ. Sau khi tan học, cậu chất vấn Gyeong Min, tại sao lại không chọn giơ tay nói với thầy. Lúc này Gyeong Min mới biết người tố cáo Kang Min chính là Jong Seok, nhưng không phải cậu không muốn nói với giáo viên và phụ huynh, mà là đã thử nói từ lâu rồi nhưng căn bản là không được gì. Cuối cùng cậu vẫn khuyên Jong Seok hãy biết điều một chút, đừng rước thêm phiền phức cho hai người nữa. Jong Seok tức giận nói rằng sau này mình sẽ không lo chuyện của Gyeong Min nữa. Nhưng trên đường về cậu lại vô tình gặp mẹ của Gyeong Min. Thực ra bà đã biết hết tất cả. Bà rất cảm ơn Jong Seok vì đã chơi với Gyeong Min nhà mình. Ngoại trừ cậu nhóc ra thì không có ai muốn làm bạn với Gyeong Min hết. Nghe thấy lời này của bà, Jong Seok lại lần nữa yếu lòng mà chọn cách tha thứ cho Gyeong Min. Hôm sau khi đến trường, Jong Seok bị người ít nói nhất lớp chặn lại và nói với cậu những lời vô cùng kỳ lạ. Cậu làm như vậy không thể cứu được bạn mình đâu, vì ngay từ ban đầu họ đã không cùng đẳng cấp với Kang Min. Đám người bắt nạt như Kang Min là chó, còn nạn nhân như họ thì chỉ là những con lợn chờ ngày lên bàn mổ. Nói xong cậu ta liền cười phá lên rồi chơi bóng một mình. Còn Jong Seok thì hoàn toàn không hiểu cậu ta đang nói gì. Đợi tới khi cậu trở về lớp thì lại là cảnh đám người Kang Min bắt nạt Gyeong Min. Thậm chí đến cả mấy bạn cùng lớp cũng bắt đầu đứng canh cửa cho chúng. Kang Min chất vấn Gyeong Min là ai đã viết thư tố cáo, nhưng Gyeong Min lại không muốn bán đứng bản thân mình. Thấy Kang Min bắt đầu nghi ngờ Jong Seok, Gyeong Min trực tiếp gánh hết chuyện này lên người mình. Thế là hắn ta lại càng điên hơn mà ra sức bắt nạt cậu dã man. Hắn bảo Gyeong Min vắt chéo hai tay lên cổ để biểu diễn trò tự tìm cái chết. Sau đó Gyeong Min càng lúc càng dùng lực. Nếu cứ tiếp tục như vậy thì Gyeong Min thực sự sẽ ngỏm củ tỏi. Thấy Gyeong Min đã bắt đầu khó thở, mắt trở nên trắng dã và sắp nghẹt thở, Jong Seok đứng bên cạnh lúc này nắm chặt nắm đấm lại và cuối cùng đã điên lên. Cậu muốn ngăn lũ khốn này lại. Jong Seok muốn ra mặt nhưng bị tên trùm trường trực tiếp ngăn lại rồi kéo lên sân thượng. Tiếp đó một đám người kéo nhau lên sân thượng để xem màn đọ sức giữa tên trùm trường và Jong Seok. Vừa mới bắt đầu trận đấu, Jong Seok yếu ớt bị tên trùm trường đánh đến mức không trả đòn lại được. Mà đám bạn học ở bên cạnh không có ai ra tay giúp đỡ. Tất cả đều đứng bên cạnh để xem náo nhiệt. Tên trùm trường sút vào người Jong Seok từng phát một. Cậu cũng nắm chuẩn thời cơ trực tiếp vật hắn ta xuống rồi ra đòn phản kích. Nhưng cuối cùng hắn vẫn thoát ra được. Cứ tưởng thế trận đã được định sẵn. Nhưng vào lúc nguy cấp, Jong Seok đã phun đầy máu lên mặt hắn rồi nhân lúc đó xoay chuyển tình thế. Jong Seok ngồi lên người tên trùm trường rồi tẩn cho hắn một trận. Mãi cho đến khi hắn ta không chịu nổi nữa mà nhận thua thì cậu mới chịu dừng lại. Điều này cũng khiến cho tên Kang Min ngồi bên cạnh theo dõi cuộc chiến nhìn Jong Seok với ánh mắt ngưỡng mộ. Thế nên hắn không đến rước phiền phức nữa mà trực tiếp rời khỏi đó. Tất cả đám bạn học không ngờ được là một Jong Seok yếu đuối như vậy lại có thể đánh bại được một tên trùm trường. Do đó mọi người đã có cái nhìn mới về cậu. Quay về với hiện thực, Jong Seok trong phòng thẩm vấn đang tiếp nhận điều tra từ phía cảnh sát. Anh cảnh sát tóc xoăn phụ trách vụ án này vô cùng nghi ngờ Jong Seok. Anh ta bảo anh hãy giải thích rõ ràng mọi chuyện. Nhưng Jong Seok lại nói rằng mình sẽ đích thân bắt được Gyeong Min. Anh biết cậu ấy sẽ không dừng lại ở đây. Nếu không kịp thời tìm ra Gyeong Min thì rất có thể sẽ có thêm một nạn nhân tiếp theo. Tuy nhiên anh cảnh sát tóc xoăn này lại không tin anh. Lúc này nghe tin đồng đội của mình bị bắt, cả đội điều tra ở Seoul đã tức giận xông thẳng vào phòng thẩm vấn yêu cầu họ thả người. Chính vào lúc nguy cấp, Jin đã nhận được một cuộc gọi. Thì ra là bên pháp y gọi tới. Họ nói rằng họ đã tính toán ra được thời gian ngỏm củ tỏi của nạn nhân. Đó chính là trong khoảng 10 giờ đến 11 giờ tối. Mà lúc đó Jong Seok đang ở cùng với Jin. Bằng chứng ngoại phạm này đã chứng minh anh không thể là hung thủ. Cảnh sát đã tạm thời xóa bỏ nghi ngờ về Jong Seok mà thả anh ra ngoài. Đồng thời lúc này Gyeong Min đã tiến hành kế hoạch đúng như những gì Jong Seok dự tính. Sau khi hồi phục, anh đang chuẩn bị cho lần hành động tiếp theo. Anh xuống xe đốt hết tất cả những bộ đồ dính máu mà mình mặc trong lúc gây án. Sau đó lái xe đến một con hẻm vắng. Mà ông chú phụ trách công ty ở đây cũng đã đợi anh từ lâu. Hai người cùng bước vào tầng hầm tối tăm. Mà màn hình lớn ở đây đều là camera giám sát. Thì ra đây mới chính là căn cứ bí mật của Gyeong Min. Người đàn ông hỏi han vết thương của Gyeong Min và đã chuẩn bị sẵn quần áo cho anh, để anh có thể che giấu danh tính và tránh được camera giám sát. Tiếp đó ông chú liền báo cáo với Gyeong Min rằng mình đã đặt từng chiếc xe vào vị trí được chỉ định theo kế hoạch. Để đề phòng bất trắc, ông cũng lấy chìa khóa của tất cả những chiếc xe thuộc sở hữu của công ty anh. Ông còn cẩn thận ghi lại vị trí của từng chiếc xe để Gyeong Min có thể dễ dàng điều động. Sau đó anh lấy ra một chai chất phản quang từ trong túi. Anh không biết cái này có tác dụng gì. Ông chú nói rằng để anh phun lên xe. Như vậy có thể cho phép thân xe phản xạ ánh sáng cản trở hoạt động của camera giám sát.
Gyeong Min vô cùng tò mò không biết ông chú đào được cái thứ này ở đâu ra, nhưng ông chỉ cười mà nói rằng mình nhặt được trên đường. Lý do ông làm những chuyện này để giúp Gyeong Min là vì trước đây anh đã từng có ơn với ông. Nếu ban đầu không phải Gyeong Min đưa họ thoát khỏi khó khăn thì có thể ông đã đi chầu Diêm Vương vì tuyệt vọng rồi. Do đó bây giờ ông mới hạ quyết tâm có ngỏm củ tỏi cũng phải báo đáp anh. Hơn nữa ngoài thuộc hạ trung thành như ông chú còn có rất nhiều người. Tiếp đó Gyeong Min lấy ra một số tiền lớn đưa cho ông chú và bảo ông hãy phát cho thuộc hạ của mình. Sau đó anh liền thay quần áo và xe mới để tiếp tục kế hoạch trả thù. Trong khi đó Jin đã bị đình chỉ công tác chỉ vì cô tự ý điều tra vụ án. Nhưng vì có thể điều tra rõ chân tướng sự việc nên cô đã cùng Jong Seok chuyển đến sở cảnh sát ở Seoul. Theo những gì họ biết thì năm đó trong lớp Gyeong Min có 32 bạn. Trong đó một tên trùm trường chuyên bắt nạt anh đã rời xa nhân thế. Ngoài ra còn có rất nhiều người năm đó đã tham gia hoặc hỗ trợ đám người Kang Min. Do đó họ đều có khả năng sẽ trở thành mục tiêu tiếp theo của Gyeong Min. Vì thế mà tất cả người trong sở cảnh sát đều ra tay hành động. Cảnh sát bắt đầu điều tra từng người bạn học cũ của Gyeong Min. Tại phòng thẩm vấn, cảnh sát hỏi xem những người bạn cũ này có gặp chuyện gì kỳ lạ không. Nhưng cuộc sống của họ đều rất bình thường. Đến khi nhắc đến cái tên Gyeong Min thì kỳ lạ là tất cả mọi người đều không muốn nhắc đến. Thậm chí họ còn nói rằng họ đã không còn nhớ người này nữa rồi. Giống như đang cố tình né tránh câu hỏi này vậy. Cuối cùng chỉ còn lại lớp trưởng Kang Min. Mà lần này Jong Seok muốn đối mặt với tên cặn bã này. Còn hắn ta thì sau khi lớn lên nhờ vào quan hệ của gia đình mà đã trở thành bác sĩ nổi tiếng của bệnh viện. Bề ngoài thấy hắn ta có vẻ dịu dàng nho nhã nhưng thực chất thì không hề thay đổi chút nào. Đợi khi Jong Seok đến tìm hắn thì hắn đã hoàn toàn không nhận ra bạn học cũ trước mặt này nữa rồi. Mãi cho đến khi Jong Seok lấy căn cước ra thì hắn mới giả vờ ra vẻ làm thân với anh. Nhưng Jong Seok đã sớm nhìn rõ bản chất của hắn. Vì không muốn thấy vẻ mặt buồn nôn đó của hắn nên anh trực tiếp đi thẳng vào vấn đề. Anh hỏi hắn rằng gần đây có gặp chuyện gì lạ không? Nếu gặp Gyeong Min thì phải lập tức báo cảnh sát ngay. Nhưng Kang Min không những không cảm ơn anh mà ngược lại còn bắt đầu ra vẻ. Đối với những chuyện đã làm trước đây hắn không hề cảm thấy áy náy, mà ngược lại còn vui mừng nói rằng mấy người đã đem lại niềm vui cho mình trong khoảng thời gian đó. Thậm chí hắn còn không ngừng sỉ nhục Jong Seok. Năm đó không phải nhà anh nghèo đến nỗi phải bán cá để kiếm sống sao? Chẳng trách đến giờ mà vẫn có thể ngửi được mùi tanh trên người anh. Nghe đến đây Jong Seok đã điên lắm rồi. Nhưng thân là cảnh sát nên cuối cùng anh vẫn nuốt cục tức này xuống rồi khuyên Kang Min. Tốt nhất cậu nên biết điều một chút chứ đừng hành động một mình. Sau đó Jong Seok liền quay người rời khỏi đó. Là một cảnh sát nên đối với anh mà nói nhiệm vụ quan trọng là phải nhanh chóng tìm ra Gyeong Min. Nhưng khi nhìn thấy tên Kang Min có chớt vẫn không thay đổi trong lòng anh ước gì Gyeong Min hãy mau xử lý hắn. Trong khi họ đang dốc toàn lực điều tra những học sinh năm đó, cảnh sát không thể ngờ rằng người Gyeong Min muốn trả thù tiếp theo không phải là bạn học cũ, mà chính là ông thầy chủ nhiệm đã bao che tội ác cho đám xấu xa kia. Bây giờ thầy chủ nhiệm đã trở thành hiệu trưởng. Sau khi tan làm ông chuẩn bị lái xe về nhà, nhưng chiếc xe phía sau cứ hú còi inh ỏi và bật đèn pha cao để trêu ngươi ông. Vì không thể nhịn được nữa nên ông bắt đầu chửi rủa. Ông không ngờ được rằng chiếc xe đằng sau trực tiếp vượt qua rồi dừng lại trước mặt ông. Ba máu sáu cơn lão ta xuống xe chuẩn bị thuyết giảng cho anh tài xế kia một trận. Nhưng bất luận ông có nói những lời khó nghe thế nào thì người đàn ông cũng không thèm để ý mà chỉ lạnh lùng ngồi trong xe. Mãi cho đến khi lão ta chuẩn bị quay lại xe của mình thì người đàn ông mới từ từ bước xuống. Cứ tưởng rằng anh ta muốn xin lỗi mình, nhưng không ngờ được là anh ta lại trực tiếp rút ra một con dao. Thầy chủ nhiệm thấy thế sợ cúp pha lập tức phóng xe bỏ chạy. Ông cứ tưởng rằng mình đã gặp kẻ điên nào, mà không biết rằng người đàn ông đó chính là học sinh 20 năm trước của mình. Đợi đến ngày hôm sau khi ông ta bước ra từ tòa văn phòng trường, ông lại phát hiện ra người đàn ông hôm qua đang lén lén lút lút trước xe mình. Sau khi nghe thấy tiếng của ông, anh ta liền vội vàng rời khỏi. Còn thầy chủ nhiệm vẫn chưa ý thức được nguy hiểm đang đến gần. Ông liền chất vấn anh tại sao lại đứng trước xe mình. Nhưng khi thấy con dao trên tay Gyeong Min, ông ta lại hú hồn chim én. Mãi cho đến khi đến trước xe mình, ông mới nhìn thấy con xế yêu bị khắc mấy chữ lên nó. Thầy chủ nhiệm vừa tức vừa hoảng. Ông vừa chửi vừa lấy điện thoại ra báo cảnh sát. Còn phía bên này Jin đang điều tra cũng phát hiện ra một chuyện khá độc lạ Bình Dương. Trước khi ngỏm củ tỏi, người cuối cùng mà tên trùm trường kia gọi điện không phải cảnh sát mà chính là thầy chủ nhiệm. Do đó cô vội vàng đến trường tìm ông. Mà lúc này ông đang trốn trong phòng làm việc. Ông sợ đến mức không dám ra ngoài. Nhìn thấy cảnh sát Jin đến, ông còn tưởng là cô đến để điều tra kẻ điên đang theo dõi mình. Nghe thấy chuyện thầy chủ nhiệm gặp phải, Jin lập tức lấy bức ảnh của Gyeong Min ra hỏi ông rằng có phải người này không. Sau khi có được câu trả lời khẳng định của thầy chủ nhiệm, cô lập tức ra ngoài chuẩn bị gọi cứu viện. Lúc này trong hành lang tối om đột nhiên xuất hiện một người với con dao trong tay đang xông tới phía cô. Jin giơ súng lên chĩa thẳng vào anh, nhưng người đó lại không tỏ ra sợ hãi mà trực tiếp xông đến. Đến khi Jin nổ súng bắn người đàn ông thì anh ta mới dừng bước chân lại. Hên là phát súng vừa rồi không có đạn, nếu không thì có lẽ giờ này trên đất đã có thêm một thi thể. Lúc này thầy chủ nhiệm đột nhiên mở cửa đã thu hút sự chú ý của Jin. Nhân cơ hội đó người đàn ông đã đánh bài chuồn. Sau khi đuổi theo hắn ra ngoài, cô cũng lập tức gọi cứu viện. Sau đó hai người lái xe biểu diễn một màn quá nhanh quá nguy hiểm trên đường. Còn Jong Seok ở bên này cũng theo manh mối mà đồng nghiệp cung cấp biết được chuyện.
Gyeong Min đã trả một khoản tiền lớn cho thuộc hạ của mình sau khi xử lý tên trùm trường kia. Mà đám người này đều là những người có tiền án tiền sử lạm dụng mai tuế. Thậm chí còn có người đã từng bị họ bắt giữ. Theo định vị, Jong Seok đã tìm được hang ổ của họ. Tiếp đó một mình anh chế ngự hai người. Ở đây anh không chỉ moi ra được chuyện họ chính là người đã cung cấp thuốc mê cho Gyeong Min mà còn phát hiện ra một bí mật lớn hơn. Đó chính là một năm trước Gyeong Min đã bắt đầu ra tay với Kang Min. Anh cho những con buôn mai thúy một khoản tiền lớn để họ tìm cơ hội biến Kang Min thành con nghẹo. Mà cách trả thù này đối với người coi trọng danh tiếng hơn mạng sống như Kang Min mà nói thì đây chắc chắn là đòn đau nhất. Sau khi biết được chân tướng, Jong Seok biết chắc Kang Min đang gặp nguy hiểm. Nhưng trước khi nói với hắn ta anh lại có chút do dự. Thì ra khi học cấp 3 Jong Seok cũng từng bị bạo lực học đường. Cứ tưởng rằng đã đánh thắng tên trùm trường béo thì đám người này sẽ không rước thêm phiền phức cho hai người nữa. Nhưng không ngờ được là lại đổi lấy sự báo thù lớn hơn của Kang Min. Hắn cố tình bôi keo 502 lên đầy ghế của hai người. Đợi sau khi hai người bị dính chặt không thể di chuyển thì Kang Min trực tiếp đá văng Jong Seok ngã xuống đất. Sau đó hắn đá Jong Seok côm cốp như mẹ ghẻ đá con chồng. Nhưng tính đến thời điểm hiện tại chuyện này cũng đã qua 20 năm. Anh cũng đã trở thành cảnh sát. Ý thức về sứ mệnh khiến anh không thể ngồi yên thờ ơ được nữa. Cuối cùng Jong Seok đã quyết định gọi cho Kang Min. Lúc này Kang Min đang xuống bãi đỗ xe dưới tầng hầm chuẩn bị về nhà. Nhưng hắn lại phát hiện ra lốp xe của mình đã bị ai đó chọc thủng. Tiếp đó khi hắn chuẩn bị bắt xe về nhà thì lại nhận được điện thoại của Jong Seok. Jong Seok có lòng tốt nhắc nhở hắn ta đang gặp nguy hiểm. Anh bảo hắn mau chóng trốn vào sở cảnh sát gần nhất. Nhưng tên Kang Min kiêu ngạo lại không ý thức được tính nghiêm trọng của vấn đề mà còn quay lại sỉ nhục Jong Seok. Jong Seok cũng không ưa hắn nên trực tiếp nói ra chuyện hắn hút mai tuế. Sau đó anh nghiêm túc cảnh cáo hắn. Nếu hắn không nghe lời nữa thì anh chỉ có thể nhặt xác cho hắn thôi. Nghe đến đây Kang Min cũng không dám kiêu ngạo nữa mà liền bắt taxi đến đồn cảnh sát. Jong Seok vì sợ Kang Min sẽ xảy ra chuyện nên đã chuẩn bị lần theo định vị đuổi theo hắn. Nhưng lúc này anh lại nhận được điện thoại của Jin A. Cô nói rằng mình đã tìm được Gyeong Min đang chuẩn bị mưu sát thầy chủ nhiệm và đang dẫn cảnh sát đuổi theo anh ta. Sau một hồi truy đuổi cuối cùng họ đã ép chiếc xe đó dừng lại. Đợi đến khi người đàn ông bước xuống xe, Jin A đi tới kiểm tra thì phát hiện ra người này không phải là Gyeong Min. Lúc này cô mới ý thức được mình đã bị lừa. Kang Min ngồi trên taxi để tới đồn cảnh sát vô tình đi ngang qua nhìn thấy toàn bộ cảnh này. Hắn nói với người tài xế rằng tuyến đường này không phải đường đến đồn cảnh sát. Nhưng không ngờ được là người tài xế lại trực tiếp nói rằng nếu bây giờ đến đồn cảnh sát thì tất cả người trong thành phố này đều sẽ biết hắn là con nghẹo. Cũng như danh tiếng mà hắn quan tâm cũng sẽ hoàn toàn sụp đổ. Thì ra vừa rồi người tài xế lái xe đón hắn chính là Gyeong Min. Nhưng Kang Min lại không hề nhận ra anh. Mãi cho đến khi Gyeong Min mở miệng gọi hắn là lớp trưởng thì hắn mới nhớ lại ký ức thời cấp 3. Khi hắn ý thức được tính nghiêm trọng của vấn đề thì Gyeong Min lại đột nhiên tăng tốc. Lúc này Kang Min lại dùng ngữ khí ra lệnh bảo anh dừng lại. Khi thấy anh không làm theo hắn quyết định tấn công trước, hắn trực tiếp rút thắt lưng của mình ra rồi khống chế Gyeong Min. Anh điên cuồng vùng vẫy rồi trực tiếp đâm vào tay Cung Min. Lúc này bên cạnh cũng liên tục vang lên tiếng còi báo động. Gyeong Min không hề hoảng loạn mà lấy video Kang Min hút mai tuế ra. Anh nói với hắn rằng nếu mày không làm theo những gì tao nói thì 8 tiếng sau tao sẽ cho người công bố đoạn video này khắp các nền tảng xã hội. Đến lúc đó cả thế giới đều sẽ biết mày chính là một con nghẹo. Điều này khiến một người luôn để ý đến danh tiếng như Kang Min đứng hình tại chỗ. Hắn không dám manh động mà chỉ có thể ngoan ngoãn ngồi trong xe đợi. Tiếp đó Gyeong Min xuống xe đứng giữa đường. Còn Jong Seok lúc này cũng đang vội vàng lái xe đến đó. Anh nhìn thấy Gyeong Min đang đứng trên đường. Nhưng khi anh xuống xe thì Gyeong Min lại đột nhiên chuồn lẹ. Jong Seok đuổi theo Gyeong Min đến một bãi đỗ xe. Mà đúng lúc này anh lại nhận được điện thoại của Gyeong Min. Anh ta hỏi anh sống có tốt không? Gyeong Min còn nói rằng Jong Seok là một người sinh ra để làm cảnh sát. Cũng chính là người bạn chân thành duy nhất của mình trên thế giới này. Jong Seok vừa tìm vừa an ủi Gyeong Min đừng tiếp tục làm như vậy nữa. Nếu cứ như vậy thì cả đời này cậu sẽ bị mọi người coi là quái vật. Nhưng lúc này Gyeong Min đã sớm không còn đường lui nữa rồi. Anh bảo Jong Seok cũng phải tham gia vào kế hoạch này với mình và đồng bọn. Câu nói này khiến Jong Seok đứng hình. Lẽ nào anh ấy vẫn còn có đồng bọn? Tiếp đó Gyeong Min hỏi Jong Seok rằng lẽ nào cậu đã quên Kim Cheon rồi sao? Câu nói này trực tiếp khiến Jong Seok đứng hình tại chỗ. Mà lúc này Gyeong Min lại đi từ trong bóng tối ra. Hai con người vốn từng là bạn thân giờ lại trở thành kẻ rớt người và cảnh sát. Jong Seok không dám nghĩ đến chuyện trước đây. Anh giơ súng nhắm thẳng về phía Gyeong Min bảo bạn thân giơ hai tay lên chịu trói. Lúc này Gyeong Min lại chỉ tay về phía sau anh và kích động nói rằng Kim Cheon đang đứng đó nhìn cậu đấy. Jong Seok bị dọa đến mức toàn thân không ngừng run rẩy. Nhưng phía sau anh lại chẳng có ai, còn Gyeong Min thì đã biến mất từ bao giờ. Anh cầm khẩu súng lên từ từ tìm kiếm trong màn đêm. Nhưng vì không tập trung nên đã bị Gyeong Min đánh lén và ngất ngay tại chỗ. Đợi khi anh tỉnh lại lần nữa thì Gyeong Min đã biến mất. Đã vậy Gyeong Min còn đem theo súng của anh đi nữa. Jong Seok lập tức cho trích xuất camera ở gần đó. Đợi đến khi về đồn anh mở ra xem và chắc chắn là Gyeong Min đã lấy súng của mình đi. Ngoài ra trong túi anh lại có thêm một bức ảnh. Và người trong bức ảnh lại chính là Gyeong Min và Jong Seok cùng một cậu bé tên Kim Cheon. Nhìn thấy bức ảnh Jong Seok bắt đầu hoảng loạn.
Anh dường như nhìn thấy Kim Cheon thực sự đã quay về. Nhưng chính vào lúc này Jin lại xông vào cắt ngang dòng tưởng tượng của anh. Jong Seok lập tức giấu bức ảnh vào trong túi rồi quay người lau mồ hôi còn sót lại trên trán. Lần này Jin đến đây để hỏi tội anh. Cô nói rằng chắc là Jong Seok đã sớm biết mục đích của Gyeong Min chính là Kang Min, nhưng tại sao vẫn còn bảo họ đi điều tra những bạn học khác? Hơn nữa trước đây trong khi điều tra bản thân cô đã phát hiện ra họ đã chuyển trường vào cùng một năm. Rốt cuộc đến năm lớp 11 hai người đã xảy ra chuyện gì? Thấy chuyện này không thể giấu được nữa, Jong Seok liền nói với Jin về cuộc sống thời cấp 3 của mình. Jong Seok cũng chính là đối tượng bị bắt nạt, bị đánh lên bờ xuống ruộng khiến Jong Seok không nhịn được nữa mà cố gắng thoát khỏi lớp keo 502 trên ghế rồi bắt đầu phản kích. Cậu nhấn đầu Kang Min xuống đất rồi cắn hắn nhưng lại bị một đám đệ của hắn đứng sau tẩn cho một trận. Cuối cùng thầy chủ nhiệm đã xuất hiện và kịp thời ngăn cuộc ẩu đả đó lại. Nhưng ông ta lại không hề trách tội và xử phạt hai người kia mà lại nói về hoạt động của giáo viên kéo dài một ngày. Mà mục đích của hoạt động này chính là để họ tìm hiểu về những nghề nghiệp khác nhau, giúp họ sau này tìm được công việc phù hợp với mình. Tiếp đó người đầu tiên được mời lên sân khấu chính là bố của Kang Min. Dưới sự tâng bốc của thầy chủ nhiệm cả lớp không ngừng vỗ tay reo hò. Sau đó bố Kang Min đi lên bục giảng tự giới thiệu bản thân đang điều hành một bệnh viện và cũng chính là một bác sĩ. Ông ta không nói nhảm nhiều mà trực tiếp lấy ra một xấp vé vào công viên giải trí đưa cho các bạn trong lớp. Điều này lập tức nhận được những lời khen của tất cả học sinh, đồng thời cũng khiến cho Kang Min càng nhận được nhiều sự ủng hộ trong lớp. Nhưng âm mưu của thầy chủ nhiệm không chỉ có vậy. Tiếp đó lão ta còn mời mẹ của Jong Seok đến. Thế nhưng mẹ Jong Seok lại không hề biết trước là lớp có hoạt động, nên đợi đến khi thầy chủ nhiệm muốn giới thiệu công việc của bà thì bà liền vội vàng từ chối. Bà nói rằng mình không có văn hóa mà chỉ là một người bán cá ngoài chợ thôi nên không có gì có thể chia sẻ hết. Điều này lập tức khiến mọi người trong lớp đều bật cười, cũng khiến Jong Seok cảm thấy tự ti về địa vị gia đình. Nhưng thầy chủ nhiệm vẫn còn đứng bên cạnh thêm dầu vào lửa. Dưới yêu cầu của lão ta, mẹ Jong Seok vẫn giới thiệu công việc của mình. Nhưng lời giải thích thô tục của bà khiến cả lớp tưởng đó là trò đùa, còn ông thầy thì lại lộ ra vẻ mặt hài lòng. Vì đây chính là mục đích của ông ta, để học sinh phát triển ý thức tầng lớp thông qua thân phận của cha mẹ, và cũng để cảnh báo Jong Seok phải biết điều một chút. Kể từ sau đó những trận bạo lực học đường với cậu và Gyeong Min lại càng dữ dội hơn. Đồng thời cậu cũng không còn dám đối đầu với đám người đó nữa. Nhưng đám người này lại không muốn bỏ qua cho cậu mà bắt đầu coi Jong Seok là đối tượng bắt nạt của họ. Thậm chí chúng còn trực tiếp ép Jong Seok chơi trò tự tìm đường xuống suối vàng. Jong Seok bị đám người đó hành hạ đến mức khó thở mà quỳ rạp xuống đất. Nhưng toàn bộ người trong lớp vẫn ngoảnh mặt làm ngơ, không một ai tình nguyện đứng ra giúp cậu. Thấy Jong Seok sắp nghẹt thở đến chết thì đã có một cậu bé tả sung hữu đột đạp Kang Min ngã xuống đất. Sau đó cậu bé không hề run sợ mà vụt liên tiếp vào mặt tên Kang Min. Tên trùm trường định tới cản lại nhưng lại bị cậu bé xoay người khuất phục hắn chỉ với 2 cước. Những tên đàn em khác thấy cậu ra đòn đỉnh đến vậy thì cũng không dám làm gì. Cậu cảnh cáo đám người Kang Min đừng bắt nạt hai người Jong Seok nữa. Nói xong cậu liền rời khỏi lớp học. Mà cậu bé này chính là Kim Cheon. Kể từ sau hôm đó Kim Cheon đã trở thành bạn tốt của Jong Seok và Gyeong Min. Ba người dính với nhau như hình với bóng. Sau khi Jong Seok nói xong những chuyện đã từng xảy ra, mọi người trong đồn cảnh sát đều cảm thấy khó tin, đồng thời cũng quyết tâm đòi lại công bằng cho hai người. Lúc này họ lại nhận được đoạn video mà Gyeong Min gửi tới. Trong đoạn video đó chính là Kang Min, người đã từng bắt nạt họ. Hắn quỳ xuống đất thú nhận tội lỗi của mình và xin lỗi Jong Seok về những chuyện đã làm với anh. Còn Jin thông qua đoạn video cũng phát hiện ra ống kính trong đó đang rung lắc dữ dội. Hơn nữa cách bố trí rất giống một chiếc xe dã ngoại. Thế là cô đã nhớ lại trước đó trưởng phòng ở công ty đó nói rằng Gyeong Min rất thích đi du lịch bằng chiếc xe dã ngoại của mình. Sau đó đám người cảnh sát lập tức hành động. Họ bắt đầu điều tra vị trí chiếc xe dã ngoại của Gyeong Min. Nhưng khi họ tìm đến thì lại phát hiện ra bên trong không có ai. Lúc này Jong Seok đã nhận được một đoạn video khác. Mà trong video lớp trưởng Kang Min đang tự ôm của mình chơi trò tự tìm đường xuống suối vàng mà trước đây hắn đã từng sỉ nhục họ. Tiếp đó Gyeong Min gọi điện tới nói rằng đoạn video đó chỉ là chút an ủi cho Jong Seok thôi. Cậu phải tận mắt nhìn thấy tên Kang Min chân thành nói lời xin lỗi. Còn bây giờ sẽ là màn trừng phạt dành cho hắn. Sau đó anh không ngừng nhắc nhở Jong Seok đừng quên chuyện chúng ta đã từng trải qua 20 năm trước. Cũng đừng quên Kim Cheon, vì như vậy rất có lỗi với cậu ấy. Nói xong anh còn nói với Jong Seok rằng 1 năm trước mình đã từng nhìn thấy Kim Cheon trong kho ở nhà cũ. Nghe thấy lời này Jong Seok không dám tin. Anh kinh ngạc đứng hình tại chỗ. Lúc này anh bắt đầu có chút hoảng hốt. Dường như đã nhìn thấy một cậu bé đeo mặt nạ đầu lợn đứng cách đó không xa. Đợi sau khi anh nhìn rõ hơn thì thấy Kim Cheon, người bạn thân đã mất của mình, đang nhìn chằm chằm vào mình. Jong Seok sợ đến mức ngã khuỵu xuống đất. Trong ánh mắt của anh lúc này toàn là sự sợ hãi. Ký ức về ba người vẫn còn sống động trong tâm trí anh. Năm đó sau khi tan học ba người cùng nhau về nhà. Lúc này Kim Cheon hỏi họ có hận đám người Kang Min lắm không. Cả hai không hề do dự mà trả lời là có. Sau đó Kim Cheon đưa họ đến một nhà thờ bí mật. Cậu nhóc lấy từ trong ba lô ra một chiếc mặt nạ đầu lợn rồi đeo lên. Tiếp đó cậu nói với hai người Jong Seok rằng loài chó sinh ra vốn đã được con người yêu thích, còn loài lợn thì chỉ khi thành thức ăn mới được con người chú ý đến. Kang Min chính là chó, còn họ thì đều là những con lợn chờ ngày lên bàn mổ.
Nếu muốn chiến thắng đám người Kang Min kia vậy thì phải trở thành chủ nhân của loài chó. Sau đó Kim Cheon liền lấy ra một con dao từ trong ba lô rồi đưa cho Gyeong Min. Trước hết cậu cần phải đưa con màu trước mặt đi chầu Diêm Vương. Nhưng Gyeong Min vì quá sợ hãi nên đã không làm mà vội co giò chạy ra ngoài. Thế là Kim Cheon lại đưa con dao cho Jong Seok và nói rằng Gyeong Min sẽ sớm quay lại thôi. Jong Seok mặc dù rất sợ hãi nhưng khi nghĩ đến những hành động tàn ác của đám người Kang Min cậu vẫn lấy hết dũng khí đâm chết chú mèo. Gyeong Min trốn ở bên ngoài bịt chặt tai lại để không phải nghe tiếng kêu thảm thiết của chú mèo. Lúc này cậu nhớ lại những chuyện lăng mạ sỉ nhục của đám người Kang Min làm với mình. Nghĩ đến đây cuối cùng Gyeong Min đã đứng lên lấy con dao trong tay Jong Seok bồi thêm cho chú mèo một nhát dao nữa mà không hề tỏ ra sợ hãi. Kể từ giờ phút này họ không còn là loài lợn ngu ngốc nữa mà đã trở thành quái vật để trừng phạt đám người kia. Quay trở về với hiện thực, Jin nhìn thấy Jong Seok đang nằm trên đất không ngừng run rẩy, còn ánh mắt anh thì vẫn luôn nhìn vào một nơi nào đó. Nhưng khi cô quay ra nhìn thì lại không có gì. Cô nhặt điện thoại của Jong Seok ở dưới đất lên và nghe thấy giọng nói của Gyeong Min. Hơn nữa anh còn nói rằng mục tiêu tiếp theo chính là hai tên Tép Diêu bên cạnh Kang Min. Sau đó đợi khi Jong Seok đã từ từ bình tĩnh lại, Jin lại lần nữa bảo anh đừng nhúng tay vào vụ án này. Nhưng Jong Seok vẫn kiên trì, vì anh biết chỉ có mình mới có thể kết thúc hoàn toàn được chuyện này. Tiếp đó Jin gọi điện cho đồng nghiệp bảo anh ta phái người đến bảo vệ mục tiêu tiếp theo của Gyeong Min. Lúc này một chiếc xe đột nhiên lướt qua đã thu hút sự chú ý của hai người. Nhưng sau khi nhìn thấy biển số xe, hai người lại phát hiện ra đó không phải là xe của Gyeong Min. Lúc này Jong Seok dường như ý thức được điều gì đó. Nếu chiếc xe dã ngoại đang di chuyển thì trong video không thể yên tĩnh đến vậy được. Mà ở đây đồ đạc y như trong xe dã ngoại cũng đang rung chuyển, nên rất có khả năng là họ đang ở trên du thuyền. Gần đây chỉ có sông Hàn bên cạnh. Thế là hai người lập tức lái xe đến đó. Còn ở bên này anh cảnh sát cũng đang tìm hai tên từng làm thuộc hạ cho Kang Min. Theo định vị trên điện thoại của họ, anh đến một con phố nơi hai người đang uống rượu nhưng vẫn muộn một bước. Cả đám cảnh sát chỉ có thể trơ mắt đứng nhìn họ bị một nhóm người đưa lên xe phóng khỏi đó. Hai tên Tép Diêu bị đưa đến căn phòng giam giữ Kang Min. Đến đây họ đánh thức hắn ta đang say ngủ dậy. Lúc này họ lại phát hiện ra đám người Gyeong Min bắt cóc họ đến đây đã bỏ đi. Hơn nữa còn để lại cho họ một khẩu súng và một chiếc điện thoại trên bàn. Vừa định lấy điện thoại báo cảnh sát thì Kang Min lại nhận được cuộc gọi của viện trưởng. Thì ra là Gyeong Min đã đem video hắn chơi mai tóe đăng lên mạng xã hội. Danh tiếng mà hắn luôn để tâm đến nhất đều đã tan thành mây khói. Hắn bình tĩnh cúp máy. Lúc này hắn mới ý thức được hành động lúc đó của mình ngu dốt đến mức nào. Đột nhiên lúc này ở bên ngoài tiếng còi xe cảnh sát kêu lên. Hai tên tiểu đệ thấy vậy vội kích động kêu cứu. Nhưng họ không chú ý đến Kang Min ở phía sau đang từ từ giơ súng lên rồi đặt vào trong miệng mình. Jin và Jong Seok vừa đến đây liền lần theo tiếng động đi tới. Tuy nhiên lúc này Kang Min đã nằm gục trong vũng máu. Mà khẩu súng hắn dùng để đi gặp ông bà ông vải lại chính là khẩu súng Gyeong Min đã trộm của Jong Seok trước đó. Nhìn thấy cảnh tượng thê thảm của Kang Min, Jong Seok vô cùng hối hận. Tiếp đó anh quay đầu lại và bất chợt chú ý đến khối Rubik trên bàn. Lúc này anh có dự cảm mục tiêu tiếp theo của Gyeong Min có lẽ chính là chủ nhân của khối Rubik này. Nhưng sau khi lướt ảnh của tất cả bạn học nửa ngày trời mà Jong Seok vẫn không nghĩ ra được đó là ai. Lúc này Jong Seok lại bắt đầu xuất hiện ảo giác. Anh dường như nghe thấy Kim Cheon đang gọi mình. Thế là anh lập tức rời khỏi hiện trường đến trước cửa nhà bác sĩ khoa thần kinh. Nhưng giờ đang là nửa đêm nên ở đây căn bản không có ai. Do đó anh đã ngồi trước cửa đợi cả một đêm. Mãi cho đến hôm sau khi bác sĩ đi làm mới nhìn thấy anh đang ngồi bên ngoài. Vừa vào trong nhà anh đã muốn biết một năm trước tình trạng bệnh của Gyeong Min thế nào. Bác sĩ liền hồi tưởng lại quá khứ. Lúc đó sau khi Gyeong Min trở về từ nhà cũ thì trở nên vô cùng ghét điều trị. Anh cũng không muốn tiếp xúc với người khác, chỉ là muốn mua thuốc thì mới đến tìm mình. Thậm chí còn có lúc còn xuất hiện tình trạng lẩm bẩm một mình. Nghe thấy bệnh tình của cậu bạn khi đó giống hệt với mình, bây giờ Jong Seok cũng bắt đầu lo lắng. Anh sợ bản thân sẽ trở nên điên dại giống như Gyeong Min. Nhưng anh lại không muốn nói với bác sĩ thêm về nguyên nhân mà chỉ bảo cô kê cho mình ít thuốc. Bác sĩ đã nhìn ra bệnh tình của Jong Seok, nhưng cô cũng không hỏi nhiều mà chỉ khuyên anh tốt nhất nên đi chữa trị sớm đi, nếu không rất có thể sẽ thành hoang tưởng. Đồng thời cô còn dặn dò Jong Seok, nếu xuất hiện ảo giác lần nữa hoặc là gặp ai đó trong thế giới ảo thì tuyệt đối đừng nói chuyện với người đó. Vì một khi bắt chuyện với người đó thì rất có khả năng người này sẽ trở thành người mà anh nghĩ là có thật trong tâm trí. Jin lúc này cũng bắt đầu nghi ngờ Jong Seok. Cô cảm thấy hành động trong 2 ngày gần đây của anh vô cùng kỳ lạ. Tiếp đó cô đến phòng chứng cứ để điều tra. Quả nhiên phát hiện ra Jong Seok đã từng lãnh súng. Hơn nữa khẩu súng mà Kang Min dùng để tự tìm đến cái chết hoàn toàn trùng khớp với khẩu súng của Jong Seok. Sau đó cô trở về văn phòng nhưng lại vô tình chú ý đến chiếc USB cắm vào máy tính của Jong Seok. Cô lập tức lấy ra xem thử và bên trong lại chính là cảnh bãi đỗ xe hôm trước. Thông qua đoạn video Jin biết được chính là Gyeong Min đã lấy súng của Jong Seok đi. Hơn nữa cô còn nhìn thấy hình như anh ta còn để lại thứ gì đó trong túi Jong Seok nữa. Do đó cô liền cùng đồng nghiệp đến hiện trường hôm đó để trích xuất camera hành trình của chiếc xe bên cạnh. Sau khi phóng to ra họ mới biết đó chính là bức ảnh chụp chung của 3 người. Bên trong có Jong Seok và Gyeong Min, còn cậu bé xuất hiện ở giữa thì không rõ là ai. Cuối cùng Jin đã giấu Jong Seok và tìm đến cậu bé đeo kính yếu đuối nhất trong lớp lúc đó.
Cô tới đây để hỏi anh ta cậu bé đứng giữa bức ảnh là ai. Chan Yang nói với họ rằng đây là Kim Cheon, bạn thân của Jong Seok và Gyeong Min. Kim Cheon là một học sinh đánh nhau rất giỏi ở trong lớp. Đợi khi Jin muốn hỏi một số manh mối chi tiết thì tên Chan Yang lại nói rằng mình không còn nhớ rõ nữa. Tiếp đó theo manh mối Jin lại tìm đến mẹ của Kim Cheon. Từ chỗ mẹ Kim Cheon cô mới biết chuyện Kim Cheon đã thả bản thân rơi tự do trước mặt mọi người khi còn học cấp 3. Sau đó mẹ Kim Cheon liền lấy ra một bức ảnh. Bên trong chính là mấy người khi còn học cấp 3. Hơn nữa lúc đó còn có Chan Yang mà Jin đã đến hỏi thăm trước đó cũng chụp cùng 3 người. Sau bức ảnh còn có 2 chữ gửi Kim Cheon. Tiếp đó mẹ Kim Cheon lại đưa cho Jin một bức di thư. Bên trên có viết con xin lỗi mẹ, con không thể nào chịu nổi nữa rồi. Không biết khi đó Kim Cheon đã tuyệt vọng đến mức nào mà lại làm ra những chuyện dại dột như vậy. Thì ra lúc đó đàn anh cuối cấp đến giả vờ biểu diễn cho họ xem, nhưng thực chất là đang cố gắng kéo phiếu bầu để tranh cử chức chủ tịch hội học sinh. Mọi người trong lớp đều sợ nhóm này, bao gồm cả Kang Min cũng chỉ là đàn em trước mặt họ. Nhưng lại có một người lại không nể mặt hắn, đó chính là Kim Cheon. Mà hành động này của cậu đã hoàn toàn chọc tức đám người này. Họ không tiện ra tay mà cuối cùng lại cảnh cáo Kang Min trong lớp để hắn lo chuyện sau đó. Đối diện với mệnh lệnh của đàn anh, Kang Min không dám không nghe theo. Nhưng hắn lại không đánh lại Kim Cheon nên chỉ có thể bắt nạt Gyeong Min yếu đuối nhất để trút giận. Thấy Cung Min đánh đập Gyeong Min một cách dã man. Cuối cùng Kim Cheon đã nhịn không được mà liền ra tay. Chỉ với 2 đòn cậu đã đánh gục Kang Min. Nhưng một mình cậu không thể địch lại với đám người của hắn. Nên dù có lợi hại đến đâu Kim Cheon cũng không thể thoát khỏi sự tấn công của chúng. Bọn chúng đè Kim Cheon xuống đất rồi không ngừng dùng lực đạp cậu. Gyeong Min và Jong Seok ở một bên không thể ngồi yên được nữa. Cả hai liền đứng ra hỗ trợ Kim Cheon. Kim Cheon cũng nhân lúc đó nhắm chuẩn thời cơ rút thắt lưng của mình ra bắt đầu giáo huấn từng tên một. Lúc này cậu đã không thể nhịn được nữa mà quất lên người Kang Min hết lần này đến lần khác. Còn hắn ta bị vụt thì không ngừng kêu lên như bò giống. Lần này hắn đã thật sự sợ hãi và bắt đầu xin tha mạng. Nhưng Kim Cheon lại không định tha cho hắn. Cậu ta liền đưa thắt lưng cho Jong Seok bảo cậu báo thù. Jong Seok vừa chuẩn bị ra tay thì lại bị đàn anh khóa trên đến ngăn lại. Hắn nói rằng nếu không muốn bị đuổi học thì hãy lập tức dừng lại. Cuối cùng cậu đã dừng lại và vứt thắt lưng trong tay xuống đất. Rất nhanh mấy phụ huynh có con liên quan đến trận ẩu đả này đã bị mời đến trường. Bố tên Kang Min thì ngồi ở một bên. Bố mẹ của Gyeong Min và Jong Seok thì chỉ có thể quỳ dưới đất khóc lóc cầu xin họ có thể tha thứ cho con mình. Bố mẹ Kim Cheon thì lại không đến mà chỉ có mình cậu đứng một bên không chút sợ hãi. Nhìn thấy cậu bé dám đánh con trai mình, bố Kang Min cũng không thèm màng đến hình tượng nữa mà thẳng tay tát vào mặt Kim Cheon hết cái này đến cái khác. Thầy giáo và hiệu trưởng ở bên cạnh chỉ ngồi nhìn bằng ánh mắt thờ ơ. Đối diện với cái tát của bố Kang Min, Kim Cheon không hề cúi đầu nhận lỗi mà chỉ dùng ánh mắt kiên định nhìn ông ta. Cuối cùng xích mích giữa các học sinh đã trở thành sự phân chia cấp bậc giữa các bậc phụ huynh. Gyeong Min và Jong Seok bị phạt nặng, Kim Cheon thì bị đình chỉ 2 tuần rồi xử lý sau. Còn tên Kang Min gây sự thì lại không hề chịu bất cứ hình phạt nào. Quay lại hiện thực, trong khi điều tra các bài báo vào năm đó có liên quan đến chuyện này, phía cảnh sát đã phát hiện ra một bài báo giới thiệu vô cùng chi tiết. Mà tác giả điều tra chuyện này cũng chính là bạn học cùng trường năm đó với đám người Jong Seok. Anh ta tên là Kim Jong Bin. Nghe đến cái tên này, Jong Seok đột nhiên đứng hình. Tiếp đó anh vội vàng tìm kiếm ảnh của anh ta. Lúc này anh mới nghĩ ra người đàn ông này chính là đàn anh lớp 1 đã từng bắt nạt họ. Và một điểm quan trọng là anh ta cũng thích Rubik. Do đó Jong Seok nghĩ mục tiêu tiếp theo của Gyeong Min chính là anh ta. Thế là lượng lớn cảnh sát lập tức đến công ty của Kim Jong Bin. Nhưng khi gặp Jong Seok vừa nhìn anh ta đã nhận ra anh. Không những vậy anh ta còn nói rằng 1 năm trước Gyeong Min đã từng nói 1 năm sau cậu sẽ đến tìm tôi. Thì ra 1 năm trước Gyeong Min đã đến tìm anh ta. Năm đó Gyeong Min đã sai trưởng phòng điều tra manh mối về Kim Jong Bin. Nhưng trong lúc điều tra lại phát hiện ra anh ta không giống những bạn học khác. Anh ta thường xuyên đưa tin về những nội dung liên quan đến bạo lực học đường. Không chỉ có vậy, anh ta còn quyên góp rất nhiều tiền cho trường. Kim Jong Bin chuyên phụ trách những chương trình về chủ đề bạo lực học đường. Nhưng khi nghe được những tin này, Gyeong Min vẫn không tin rằng tên cặn bã này sẽ thay đổi. Do đó dưới sự sắp xếp của trưởng phòng, họ đã đóng giả làm phụ huynh của học sinh bị bạo lực học đường và đã thành công gặp được Kim Jong Bin. Lúc đó sau khi nghe tin về chuyện bạo lực học đường, anh ta cảm thấy vô cùng đau lòng. Kim Jong Bin thề rằng anh nhất định sẽ làm rõ sự thật và lên tiếng cho những người bị hại. Nhìn thấy người đàn ông vô cùng giả tạo trước mặt này, con dao trong tay Gyeong Min sắp không chịu được mà ra tay với anh ta. Tiếp đó anh hỏi anh ta có hiểu nỗi đau của nạn nhân không. Kim Jong Bin không hề phản bác vì hắn thực sự không có tư cách bàn luận về vấn đề này. Nói trắng ra là anh ta đã từng là thủ phạm bạo lực học đường. Chính điều này đã khiến cho anh ta đã gián tiếp hại chết một học sinh khi còn học cấp 3. Cho đến giờ anh ta vẫn còn nhớ rõ tên của bạn học đó. Kim Jong Bin cũng không dám quên đi những chuyện bản thân đã từng làm. Thế nên anh ta đã trở thành một phóng viên chuyên viết về các vụ bạo lực học đường. Nói cách khác chính là để chuộc tội, cũng như ngăn chặn thêm nhiều người bị hủy hoại cuộc sống vì bạo lực học đường. Nghe đến đây, Gyeong Min cũng đã động lòng. Anh nói với Kim Jong Bin chân tướng và thân phận của mình, đồng thời nói rằng nếu không phải vì những lời vừa rồi của anh ta thì bây giờ anh ta đã về với các cụ rồi. Sau khi biết được thân phận của Gyeong Min, Kim Jong Bin lập tức quỳ xuống xin lỗi.
Anh ta không mong Gyeong Min có thể tha thứ cho mình mà chỉ hy vọng anh hãy cho anh ta cơ hội để chuộc tội. Sau đó Gyeong Min liền lấy ra một cuốn sổ nhỏ. Bên trên toàn bộ đều là sự thật về vụ bắt nạt học đường ở trường năm đó. Anh hy vọng năm sau Kim Jong Bin có thể công khai sự thật cho mọi người biết, bao gồm cả sự ra đi mãi mãi của Kim Cheon. Đại khái rằng chỉ có Jong Seok biết rõ nhất. Quay trở về với hiện thực, Jong Bin hỏi Jong Seok, nếu những dự đoán của Gyeong Min đều đúng vậy thì lúc đó rốt cuộc tại sao mà Kim Cheon lại ngỏm củ tỏi? Lúc này ánh mắt Jong Seok bắt đầu lảng tránh. Trong lòng anh vô cùng căng thẳng mà không muốn nhắc đến chuyện năm đó. Anh nói rằng đã qua 20 năm rồi, ai sẽ quan tâm đến sự thật nữa đây? Nói xong anh hoàn toàn suy sụp mà quay người rời khỏi tòa soạn. Mà lúc này anh lại đột nhiên nhận được điện thoại của Gyeong Min. Thì ra tất cả đều là do Gyeong Min lên kế hoạch từ trước. Anh hỏi Jong Seok có phải cậu cũng cảm thấy Jong Bin khác với những người khác không? Lúc này tính tình Jong Seok đột nhiên thay đổi. Anh không muốn quan tâm đến sống chết của người khác nữa. Tiếp đó Jong Seok chất vấn Gyeong Min, có nhất thiết phải công khai sự thật cho mọi người biết không? Lẽ nào phải để tất cả nạn nhân đều trở thành ác quỷ như cậu sao? Nhưng Gyeong Min lại khuyên Jong Seok hãy nói ra rốt cuộc tại sao Kim Cheon lại ngỏm củ tỏi. Hãy đem sự thật nói cho mọi người biết. Jong Seok không biết nên mở miệng thế nào. Chỉ cần nhắc đến Kim Cheon thôi, nhưng đối với anh mà nói thì nó giống như một cơn ác mộng vậy. Vì không muốn đối diện nên anh đã lập tức cúp máy. Tại sao Gyeong Min lại hết lần này đến lần khác ép anh nói ra sự thật này chứ? Trong khi lái xe vì quá kích động nên Jong Seok lại bắt đầu xuất hiện ảo giác. Bất cứ lúc nào Kim Cheon cũng xuất hiện bên cạnh anh như một bóng ma. Bất luận anh có uống bao nhiêu thuốc thì vẫn không ích gì. Lớp phòng thủ bên trong anh bắt đầu dần sụp đổ. Cuối cùng anh lấy bức ảnh chụp chung của ba người ra đốt cháy thì mới có thể tạm thời thoát khỏi mộng tưởng. Còn ở bên này, sau khi cúp điện thoại, Gyeong Min lại chuẩn bị hành động. Anh cầm chiếc ống tiêm đã chuẩn bị từ trước lên. Lần này anh để mắt đến anh chàng đeo mắt kính yếu đuối nhất trong lớp. Thì ra khi đó cậu ta đã lén bán đĩa CD trong trường học để kiếm tiền nhưng lại bị đám người Kang Min đến gây rối. Đối diện với điều đó, cậu ta không chọn phản kháng mà lại trở thành nô lệ của chúng. Để lấy lòng đám người Kang Min, cậu ta còn chế tạo ra một chiếc súng điện. Dòng điện của loại súng này khá nhỏ, cho dù có kích điện vào người thì cũng không để lại dấu vết. Cậu ta nhìn thấy Gyeong Min yếu đuối thì bắt đầu kiêu ngạo. Sau khi kết giao với đám người Kang Min, cậu ta trực tiếp đi tới mượn thế ra oai cho Gyeong Min một cái bạt tai. Gyeong Min không dám tin mà nhìn thẳng vào mắt cậu ta. Sau đó một đám người đến chế ngự Gyeong Min. Còn tên Chan Yang thì lấy súng điện mình tự chế ra rồi bắt đầu trích điện cậu. Lúc này bạn học yếu đuối nhất trong lớp cũng đã trở thành trợ thủ đắc lực của đám người bạo lực học đường. Tiếp đó Chan Yang còn đem hết tiền mình bán đĩa được cho Kang Min. Sau khi nhận được lời khen ngợi, cậu ta hài lòng rời đi. Kể từ sau khi Kim Cheon bị đình chỉ học, hai người Jong Seok và Gyeong Min đều trốn lên sân thượng, nhưng họ vẫn không thoát được sự trả thù của đám người Kang Min. Chúng đến sân thượng bao vây lấy hai người. Chúng nói rằng gần đây Chan Yang có phát minh mới nên muốn dùng thử trên người họ. Tiếp đó một đám người xông đến chế ngự hai ngu ồ rồi dùng gậy kích điện dí vào cổ họ. Hai người bị điện giật thì hét lên dữ dội. Còn tên đeo mắt kính được Kang Min khen ngợi thì chẳng khác gì con chó được chủ nuôi dưỡng, vui mừng mà ở bên cạnh vẫy đuôi. Nhưng một giây sau, quả bóng chày đã lăn đến dưới chân cậu ta. Vẫn chưa đợi mấy người phản ứng lại thì Kim Cheon trực tiếp đạp thẳng vào ngực Kang Min. Tiếp đó cậu lại nện từng cước vào mặt hắn. Nghe thấy Kim Cheon lại đang dạy dỗ đám đàn em của mình, tên đàn anh không thể ngồi yên được nữa. Sau khi lên sân thượng, đám học sinh ba khối cũng vây quanh Kim Cheon. Nhưng đối diện với cảnh này, cậu lại không hề run sợ. Vì cậu biết nếu muốn đánh thắng đám côn đồ này thì còn phải tàn ác hơn chúng. Sau một hồi ẩu đả, Kim Cheon đã thành công hạ gục ba người. Và thế là cậu cũng đã trở thành nhân vật số 1 không ai dám động đến ở trường cấp 3. Lúc này cậu được một đám tiểu đệ theo đuôi. Còn đối với Jong Seok mà nói, cậu chẳng khác gì một vị thần cả. Thế nhưng viễn cảnh này chưa được bao lâu thì rất nhanh cảnh sát đã tìm đến trường và tìm đến thầy chủ nhiệm. Thì ra họ phát hiện ra gần đây có một thi thể của một người đàn ông. Rất có thể là bố Kim Cheon đã mất tích nhiều năm nên muốn bảo cậu đến đó xác nhận. Mà cảnh này vừa hay lại bị Chan Yang đứng ngoài cửa nghe được. Cậu ta đem chuyện này nói cho đám người Kang Min biết, đồng thời còn nghĩ ra một kế hoạch để đánh bại Kim Cheon. Kim Cheon mất bố lúc này trở về lớp với tâm trạng vô cùng buồn bã. Nhưng không ngờ được là lúc này thầy chủ nhiệm lại đến trước mặt cậu, giả vờ an ủi mà ôm cậu vào lòng như đúng rồi. Sau đó trước mặt cả lớp, ông ta nói ra chân tướng sự việc về cái chết bi thảm ngoài ý muốn của bố Kim Cheon, để tất cả mọi người đều cùng đến ôm cậu, cho cậu sự an ủi và động viên. Lớp trưởng Kang Min đi đầu làm gương, đã vậy còn giễu cợt một cách quá đáng bên tai cậu. Mà lúc này trong loa phát thanh đột nhiên truyền đến một giọng nói tuyên bố chân tướng về cái chết của bố Kim Cheon. Sau đó cả trường cùng nhau gây quỹ cho họ. Hình tượng ngầu như trái bầu Kim Cheon vừa mới dựng lên chỉ trong phút chốc đều đã trở thành sự đồng cảm. Mà toàn bộ chuyện này đều là chú ý của Chan Yang. Không ngờ được là nhìn bề ngoài thấy cậu ta có vẻ tốt bụng và trầm tính nhưng sau lưng lại độc ác đến vậy. Đối diện với cái vỗ tay của cả lớp, Chan Yang mặt dày lại còn nói rằng điều này dành cho người bạn Kim Cheon đáng thương. Mà chiêu kích động tâm lý này của chúng thật là quá ghê gớm. Do đó dù có đánh giỏi đến đâu thì Kim Cheon bị đả kích tâm lý cũng trực tiếp suy sụp. Tối đó Jong Seok và Gyeong Min đến căn cứ bí mật tìm Kim Cheon. Kim Cheon cùng hai người chụp bức ảnh cuối cùng.
Sau đó Kim Cheon nói rằng vào hoạt động chào cờ ngày kia ở trường, cậu sẽ nhảy lầu trước mặt tất cả mọi người để tạo ra bóng ma tâm lý cho những người đã từng sỉ nhục mình, để họ phải hối hận suốt đời vì hành động tàn nhẫn của mình. Jong Seok ở bên cạnh khuyên cậu hãy bình tĩnh lại, đừng làm chuyện gì ngu ngốc. Gyeong Min cũng khuyên cậu hãy kiên trì, 2 năm nữa là mọi chuyện sẽ ổn thôi. Nhưng lúc này chính sự xúc động đã đánh bại lý trí và Kim Cheon đã sẵn sàng cho mọi chuyện. Thời gian quay trở lại hiện tại. Dưới sự điều tra của trưởng phòng, Gyeong Min biết được Chan Yang rất thích chơi trò nô lệ biến thái. Anh ta là hội viên vàng của tổ chức này, mà tổ chức này lại thường xuyên tung ra một số nhiệm vụ và phần thưởng biến thái trên mạng để thu hút hội viên tham gia. Tối đó anh ta nhận được nhiệm vụ và phải hoàn thành trước khi ra ngoài. Mặt khác, lúc này Gyeong Min đã để mắt đến anh ta. Anh lặng lẽ theo đuôi hắn đến rạp chiếu phim. Anh đã trông thấy Chan Yang yếu ớt trước đây nay đã trực tiếp cầm rìu chém liên tục ông già ngồi ở hàng ghế trước. Sau đó hắn còn điềm tĩnh chụp ảnh lại rồi đăng lên trang mạng nhiệm vụ. Sau khi nhìn thấy cảnh này, Gyeong Min mới biết hắn ta vẫn không hề thay đổi. Tiếp đó anh rời khỏi rạp chiếu phim để đến nhà hắn ta trước. Gyeong Min phát hiện ra trong phòng có 2 chiếc máy tính cùng một đống đĩa cứng trên bàn. Sau đó anh đã nhìn thấy bí mật trên máy tính của hắn ta. Thì ra hắn ta không chỉ là người tham gia trò chơi mà còn là người đứng sau điều khiển trò chơi. Vì thời cấp 3 bị đám người Gyeong Min bắt nạt đã khiến hắn ta cũng mắc bệnh tâm lý. Hắn ta thích bị người khác chỉ huy để đạt được cảm giác hài lòng, và đồng thời cũng muốn biến người khác thành nô lệ của mình. Tiếp đó Gyeong Min mở tủ quần áo ra. Anh nhìn thấy bên trong đều là những phần thưởng Chan Yang định trao cho những người hoàn thành nhiệm vụ. Lúc này Gyeong Min đã thay đổi suy nghĩ. Anh đã có cách báo thù phù hợp hơn tặng cho Chan Yang. Đợi đến khi Chan Yang mò về nhà, khi anh ta định lấy phần thưởng mình đã chuẩn bị từ trước ở trong tủ quần áo ra thì lại phát hiện ra tủ hoàn toàn trống rỗng. Thế là hắn ta liền đứng hình tại chỗ mà vội vàng mở máy tính lên. Nhưng hắn lại phát hiện ra một chuyện đáng sợ. Thì ra vừa rồi Gyeong Min không chỉ lấy hết toàn bộ trang bị của hắn ta đi, mà còn lợi dụng thân phận của Chan Yang để đăng nhiệm vụ cuối cùng lên trên mạng. Anh đã trực tiếp đăng ảnh Chan Yang lên để người chơi đi bắt rồi xử trảm hắn. Hơn nữa còn nói rằng người hoàn thành nhiệm vụ có thể lấy tất cả bộ sưu tập của người điều khiển. Mà điều này lập tức thu hút sự hồi đáp dữ dội của không ít hội viên. Nhìn thấy cảnh này, Chan Yang ý thức được mình đang gặp nguy hiểm nên lập tức chuẩn bị đánh bài chuồn chuồn. Nhưng lúc này ngoài cửa bỗng truyền đến một giọng nói. Chan Yang giữ chặt tay nắm cửa, nhưng người bên ngoài vẫn cố gắng vặn khiến hắn ta sợ đến mức ngã ngửa ra đất. Còn đồn cảnh sát ở bên này đã nhận được trình báo của nhân viên tuần tra. Họ nói rằng hình như họ phát hiện ra xe của Gyeong Min xuất hiện gần khu vực họ đi tuần. Đám người Jong Seok nghe xong lập tức chạy đến gần đó điều tra. Nhưng cả con phố rộng lớn thế này biết tìm đến khi nào đây? Sau một hồi lâu suy nghĩ, Jong Seok đoán rằng Gyeong Min đến đây có thể là đã nhắm đến một mục tiêu khác. Do đó họ lập tức điều tra địa chỉ hiện tại của từng học sinh năm đó. Quả nhiên đã phát hiện ra nhà của một bạn học có tên Chan Yang ở gần đây. Jong Seok liền dẫn người đến nhà Gyeong Min. Khi đến đó thì quả thực đã thấy hắn ta đang bị trói dưới đất. Thấy vậy anh lập tức chuẩn bị đi tới cởi trói cho đối phương. Nhưng đột nhiên lại có một tên cầm rìu xông vào từ cửa sau. Anh ta cứ nghĩ đám cảnh sát là mấy người đến cướp nhiệm vụ nên đã xông vào đánh nhau một trận với đám người Jong Seok. Khó khăn lắm mới giải quyết được một tên. Đang cởi trói cho Chan Yang thì lại có một đám khác xông vào từ cửa sau. Đã vậy dưới lầu còn có rất nhiều người đang chờ trực sẵn. Cảnh tượng lúc này vô cùng hỗn loạn, thậm chí còn không thể phân biệt được quân địch và ta. Xem ra vì những thứ gọi là lễ phẩm và nhiệm vụ này mà đám người hội viên không thèm để ý đến thứ gì hết. Tiếp đó Chan Yang chớp lấy cơ hội chạy xuống lầu. Người phía sau lập tức rút dao ra đuổi theo. Jong Seok đã thay hắn đỡ một dao. Thấy thế anh đồng nghiệp trên lầu lập tức nổ súng ngăn vụ ẩu đả này lại. Nhưng đám hội viên này đã phát điên rồi nên hoàn toàn không thèm để ý đến điều gì. Cuối cùng Chan Yang đã bị họ tống lên xe lôi đi. Theo nội dung đăng trên mạng, họ ném anh ta ở một nơi đã được chỉ định. Còn ở bên này, sau khi đã lo xong cho Jong Seok, Jin liền đến nhà Chan Yang và lấy được chữ của anh ta trong một quyển sách. Bây giờ cô đã tìm được hết nét chữ của những người xuất hiện trên bức ảnh. Thì ra trước đó vài ngày cô đã nhận được điện thoại của mẹ Kim Cheon. Bà nói rằng chữ viết trên di thư không phải của con trai mình. Chính điều này đã khiến Jin vô cùng tò mò. Nếu di thư đã không phải do Kim Cheon viết, vậy thì ai đã thay cậu ấy viết bức di thư này chứ? Hơn nữa mục đích của người này là gì? Sau đó Jin đem chữ của từng người đến phòng giám định. Thông qua công nghệ so sánh, cuối cùng đã xác định được người ngụy tạo di thư của Kim Cheon chính là Jong Seok. Điều này khiến Jin vô cùng kinh ngạc và nghi ngờ. Mà tên Chan Yang lúc này đã được giao đến tay Gyeong Min. Anh tiêm cho hắn ta một mũi thuốc mê, rồi theo kế hoạch đã định sẵn lột sạch đồ của đối phương ra và treo trên bồn tắm. Đợi tới khi Chan Yang tỉnh lại thì vẫn chưa biết người trước mặt chính là Gyeong Min đã bị mình bắt nạt ngày trước. Tiếp đó Gyeong Min nêu rõ thân phận của mình và nói rằng nếu không phải hắn ta giúp đỡ đám người Kang Min sỉ nhục Kim Cheon, người bạn tốt nhất của mình, thì Kim Cheon đã không phải tự tìm đến cái chết. Tất cả điều này đều liên quan mật thiết đến hắn ta. Nếu như đã thích chơi trò nô lệ như vậy thì anh sẽ để hắn ta thử bị người khác chơi đùa vào giây phút cuối cùng của đời mình xem sao. Sau đó Gyeong Min mở vòi nước nối nguồn điện cao thế vào rồi đặt một đầu cạnh bồn tắm. Xong xuôi anh liền quay đầu rời khỏi hiện trường. Lúc này tên Chan Yang đã sắp bị giật ngỏm củ tỏi đến nơi. Anh ta không ngừng lớn tiếng kêu cứu, nhưng tầm này chúa cũng không thể cứu được Chan Yang.
Cùng lúc Jin cũng phát hiện ra Gyeong Min đã bán hết tài sản của mình đi, nhưng chỉ có bất động sản là quán karaoke trước đó của bố thì lại không bị bán. Do đó một mình cô đã đến quán karaoke đó. Ở đây cô đã nhìn thấy kế hoạch báo thù mà Gyeong Min đã vạch ra từ trước. Tiếp đó cô nhìn thấy một quyển sổ nhật ký trên bàn. Quyển nhật ký đó chính là của Gyeong Min. Bên trong ghi lại tất cả những chuyện anh đã trải qua thời cấp 3, bao gồm cả chân tướng về sự ra đi của Kim Cheon. Ngược dòng về 20 năm trước, sau khi Kim Cheon bàn bạc kế hoạch với những người anh em chí cốt của mình thì đến sáng hôm sau Kim Cheon đã thực sự hối hận. Bởi khi cậu đặt chân tới nơi ẩn nấp của bố mình, cậu đã nhìn thấy đôi giày cao gót mà ông đã chuẩn bị cho mẹ cùng quả bóng chày mà cậu yêu thích nhất. Giây phút này cậu mới biết bố đã yêu mình đến nhường nào. Và người thực sự cứu cậu khỏi ý định làm chuyện dại dột đó là mẹ cậu. Khi nghe mẹ mong muốn được chứng kiến Kim Cheon trưởng thành, cậu đã thực sự hối hận. Cậu không muốn để một mình mẹ sống đơn độc trên thế gian này. Cậu không muốn để người đầu bạc tiễn người đầu xanh. Thế là cậu quyết định trấn tĩnh lại và bắt đầu học hành tử tế. Nhưng chuyện đã đến bước này, nếu không thực sự làm thì cũng phải diễn cho đám đó sợ một chút. Do đó cậu đã đến tìm Jong Seok nói rằng kế hoạch ngày mai đã có thay đổi. Vì cậu không muốn để mẹ phải buồn nên quyết định không nhảy lầu nữa. Sau này Kim Cheon sẽ trở nên ngoan ngoãn như Gyeong Min, không tự rước họa vào thân nữa. Đồng thời Kim Cheon cũng sẽ chăm chỉ học hành để sau này lớn lên làm một cảnh sát chính nghĩa. Sau đó Kim Cheon nói với Jong Seok rằng đến lúc đó khi cậu lên trên sân thượng thì Jong Seok hãy ở dưới gọi lớn để thu hút sự chú ý của tất cả mọi người. Đợi đến khi mọi chuyện phát triển đến một mức nhất định thì mình sẽ xuống. Nhưng Kim Cheon lại không để ý đến ánh mắt của Jong Seok lúc này đã thay đổi. Jong Seok đã coi Kim Cheon như là một vị thần, nhưng bây giờ đến lúc quan trọng Kim Cheon lại chùn bước. Điều này khiến Jong Seok có chút không thể chấp nhận được. Do đó vào giờ chào cờ ngày hôm sau, khi tất cả học sinh đều đã tập hợp dưới lầu thì một mình Kim Cheon lên sân thượng đứng trên cao và dang rộng đôi tay ra. Chẳng bao lâu sau học sinh dưới sân đã để mắt tới cậu nhóc. Tất cả đều dùng ánh mắt sợ hãi nhìn về phía Kim Cheon. Lúc này cậu đã biết mình đã đạt được mục đích. Khi Kim Cheon chuẩn bị đi xuống thì đằng sau lại có một đôi tay đẩy cậu một cái. Đợi đến khi Gyeong Min chạy lên trên lầu thì chỉ nhìn thấy một mình Jong Seok đứng đó. Đọc đến đây Jin trợn tròn mắt lên. Cô sợ hãi đến mức không thể tin nổi. Đợi đến ngày hôm sau trên báo đã đưa tin về vụ án ám sát người hàng loạt. Nhưng qua nhiều ngày điều tra mà cảnh sát vẫn chưa bắt được hung thủ. Ai mà có ngờ đúng lúc này Gyeong Min lại trực tiếp đi đến cửa đồn cảnh sát tự thú. Tất cả phóng viên đều nhào đến vây lấy anh. Họ hỏi có phải anh đã ám sát những người đó không? Gyeong Min cũng thừa nhận một cách vô cảm. Còn Jong Seok lúc này cũng đã rén rồi. Jong Seok lập tức chạy đến đeo còng tay vào cho Gyeong Min vì sợ cậu bạn sẽ nói ra chuyện gì đó. Sau đó anh đưa đối phương tới phòng thẩm vấn. Sau khi tắt hết tất cả thiết bị thu âm đi, Jong Seok hỏi Gyeong Min mục đích cậu làm như vậy là gì. Gyeong Min nói với Jong Seok rằng bản thân chỉ muốn công bố sự thật cho mọi người biết, bao gồm cả chuyện Jong Seok đã đẩy Kim Cheon xuống dưới lầu. Thì ra năm đó Kim Cheon đã đến tìm Gyeong Min đầu tiên, nhưng vì cậu biết Gyeong Min rất nhát gan nên không hề nói cho cậu biết kế hoạch của mình đã thay đổi. Cậu chỉ muốn lấy bức ảnh chụp chung của ba người. Rồi sau đó Kim Cheon tặng cho Gyeong Min quả bóng chày mà mình yêu thích nhất. Những điều này mặc dù cậu không nói ra nhưng Gyeong Min đã đoán được là Kim Cheon có thể đã thay đổi suy nghĩ. Do đó cậu đã đi theo Kim Cheon và nghe được cuộc nói chuyện của Jong Seok và Kim Cheon. Nhưng khi Kim Cheon rời đi thì cậu lại thấy Jong Seok vẫn đứng ngây người ở đó. Thế nên cậu đã lặng lẽ đi theo Jong Seok và nhìn thấy cậu ta đi đến căn cứ bí mật của ba người. Sau đó cậu nhìn thấy Jong Seok thay Kim Cheon viết một bức di thư. Tất cả những điều này khiến trong đầu Gyeong Min nảy lên một sự cảm chẳng lành. Do đó ngày hôm sau khi Kim Cheon đi lên sân thượng, Gyeong Min cũng nhanh chóng chạy theo. Nhưng cậu lại nhìn thấy cảnh Jong Seok đẩy Kim Cheon xuống. Sau khi bị vạch trần, Jong Seok có chút hoảng. Anh nói rằng những chuyện này đều là Gyeong Min bịa ra. Trên thực tế anh không hề làm những chuyện đó. Hơn nữa sẽ chẳng có ai sẽ nghe lời nói bừa của tên hung thủ. Nhưng khi thấy Jong Seok như vậy, Gyeong Min chỉ cười khinh bỉ, vì tất cả đều nằm trong kế hoạch của anh. Sau đó Jong Seok liền nảy ra một suy nghĩ táo bạo. Anh đi ra ngoài phòng thẩm vấn và nói với cấp trên rằng có thể vẫn còn có nạn nhân bị Gyeong Min giấu ở trong núi. Nếu bây giờ không nhanh chóng tìm ra vậy thì rất có khả năng người đó sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Bây giờ yêu cầu duy nhất của Gyeong Min chính là phải áp giải anh đi cùng. Mà mục đích Jong Seok làm như vậy là vì muốn bịt đầu mối để che đậy sự thật mình đã từng hãm hại người khác. Sau đó anh liền gửi tin nhắn cho thuộc hạ của Gyeong Min bảo họ đến cứu anh ấy. Rồi nhân lúc hỗn loạn Gyeong Min sẽ chạy trốn và anh sẽ có thể quang minh chính đại tấn công thằng bạn thân. Tiếp đó Jong Seok còng Gyeong Min vào trong xe rồi cả đám người liền lái xe về phía rừng. Đúng như những gì Jong Seok đã tính, thuộc hạ của Gyeong Min quả nhiên đã đem người tới. 3 chiếc taxi va chạm với xe cảnh sát để chặn đường họ lại. Còn Jong Seok thì nhân lúc đó một mình lái xe đưa Gyeong Min đi chệch khỏi lộ trình ban đầu. Nhưng điều khiến anh không ngờ được là ông chú trung thành của Gyeong Min ở phía sau đâu có ngốc đến vậy. Ông vẫn luôn bám sát phía sau. Vì sợ Gyeong Min sẽ tiễn mình đi chầu Diêm Vương, nên Jong Seok đã nhắm chuẩn thời cơ trực tiếp đạp ga hết cỡ đưa theo Gyeong Min đang bị còng phía sau xe lao thẳng xuống dưới sông. Chiếc xe rơi xuống nước rất nhanh đã bị nhấn chìm. Nhưng lúc này Jong Seok đã bơi được lên bờ.
Còn Gyeong Min không thoát ra được thì đã từ từ chìm xuống đáy. Mà đây lại là những gì Jong Seok muốn. Nhưng anh không thể nào ngờ được là ông chú trung thành lại trực tiếp lao tới tìm chìa khóa trên người Jong Seok đang bị thương. Sau đó chú không màng nguy hiểm nhảy xuống nước cứu Gyeong Min lên. Nhìn thấy bóng lưng ông chú đưa Gyeong Min đi, Jong Seok lúc này cũng đã không thể làm được gì nữa. Sau khi hồi phục, Gyeong Min lập tức gọi điện cho Kim Jong Bin bảo anh ta công bố tất cả chân tướng sự việc năm đó, đồng thời đem tất cả tài liệu của những người tham gia vào chuyện này đăng lên mạng. Rất nhanh sự việc này đã được lên hot search. Bài báo mang lại ảnh hưởng không nhỏ đối với cuộc sống của những người tham gia vào chuyện này. Còn ở bên này, Jong Seok đang vô cùng lo lắng. Anh sợ người tiếp theo sẽ là mình. Do đó anh liền xông vào bệnh viện tìm ông chú và rút ống thở của con gái ông ra nhằm uy hiếp ông nói ra tung tích của Gyeong Min. Bất lực, ông chú chỉ đành nói ra bước tiếp theo trong kế hoạch của Gyeong Min. Nhưng Jong Seok lại không biết rằng mình đã từng bước rơi vào cái bẫy của Gyeong Min. Mà mục tiêu tiếp theo của Gyeong Min chính là thầy chủ nhiệm năm đó đã dung túng cho đám học sinh bắt nạt mình. Gyeong Min lén trốn trên xe của thầy chủ nhiệm rồi nhân cơ hội bắt cóc ông ta. Sau đó anh tiêm cho ông ta một mũi thuốc gây mê. Đợi khi thầy chủ nhiệm tỉnh lại thì đã bị giấu trong văn phòng cũ rồi. Lúc này ông vô cùng sợ hãi mà không ngừng van xin Gyeong Min hãy tha cho mình. Nhưng tất cả những điều này đều do ông tự làm tự chịu. Tiếp đó Gyeong Min cắt đứt tĩnh mạch của thầy chủ nhiệm. Anh nói rằng nếu ông đã không ngứa mắt với đám học sinh nghèo chúng tôi, vậy thì hãy thử xem học sinh mà ông thích nhất có đến cứu ông không. Sau đó anh liền lấy ra 2 chiếc điện thoại rồi gọi cho nhau. Một chiếc để lại cho thầy chủ nhiệm, còn cái còn lại thì anh ném ra ngoài sân chơi cùng với vài quyển vở. Tiếp đó anh liền cầm điện thoại thông báo cho đám học sinh năm đó. Gyeong Min nói rằng chứng cứ chứng minh họ không phải là thủ phạm bạo lực đang được để ở sân trường. Lúc này Jong Seok cũng lần theo manh mối tìm đến lớp học năm đó. Gyeong Min đã sớm đợi anh từ trước. Đến đây trận chiến cuối cùng của hai người đã bắt đầu. Jong Seok là người đầu tiên đặt ra câu hỏi. Anh muốn biết rốt cuộc Gyeong Min đã nhìn thấy cái khỉ khô gì dưới tầng hầm nhà anh. Thế nhưng Gyeong Min lại nói rằng đó là lần đầu tiên anh nhìn thấy ảo ảnh của Kim Cheon. Bức ảnh 3 người chụp cùng nhau đã khơi dậy ký ức đau thương Gyeong Min đã cố quên đi. Hình ảnh Kim Cheon đứng đó cười với mình vẫn mãi ám ảnh tâm trí Gyeong Min. Năm đó trước khi ngỏm củ tỏi, Gyeong Min đã từng hỏi Kim Cheon. Thường ngày Kim Cheon luôn mang theo gương mặt lạnh như băng. Nhưng khi 3 người cùng nhau chụp bức ảnh kỷ niệm cuối cùng, Kim Cheon lại tươi cười rạng rỡ. Năm đó Kim Cheon cũng đã hồn nhiên đáp lại Gyeong Min. Vì không muốn sự ra đi của bản thân sẽ khiến hai cậu bạn thân ám ảnh mãi về sau. Vì muốn sau này mỗi lần nhắc tới mình, hai cậu bạn sẽ nhớ tới những kỷ niệm đẹp. Thế nên Kim Cheon muốn lưu lại khoảnh khắc tươi cười rạng rỡ nhất cuộc đời mình. Trước khi rời xa nhân thế, Kim Cheon lương thiện vẫn nghĩ cho những người bạn tốt của mình. Thế nhưng chỉ vì sự ích kỷ của bản thân mà Jong Seok đã nhẫn tâm sát hại người bạn thân nhất của mình. Anh sẵn sàng đánh đổi mạng sống của bạn mình để đổi lấy chút an ủi trong lòng. Hai người lao vào quyết chiến một phen. Vì đang bị thương nên cuối cùng Jong Seok bị Gyeong Min đánh gục dưới đất. Đúng lúc này một đám học sinh nhao nhao chạy tới sân trường. Cảnh tượng này chẳng khác gì cảnh tượng năm xưa. Lần này họ tới đây để tìm chứng cứ chứng minh bản thân vô tội. Cả đám chỉ mải miết tìm kiếm thứ gì đó mà không hề nghe thấy tiếng kêu cứu của thầy chủ nhiệm phát ra từ điện thoại. 20 năm trước họ cũng như vậy. Họ chỉ là những người vô cảm đứng hít drama. Đến khi trưởng thành, những con người đó vẫn không hề thay đổi. Họ vẫn là những người ngoài cuộc đứng xem náo nhiệt. Gyeong Min đứng trên sân thượng thở dài thườn thượt khi nhìn thấy đám người này. Lúc này Jong Seok vẫn không chịu bỏ cuộc. Anh muốn đưa Gyeong Min đi chầu Diêm Vương để mọi chuyện không bị bại lộ. Jong Seok mạnh tay khống chế Gyeong Min. Trong suy nghĩ xấu xa của Jong Seok, nếu như Gyeong Min không đi chầu Diêm Vương thì anh sẽ sống mãi trong địa ngục tăm tối. Anh sẽ mãi bị người đời coi là trò đùa để rồi ai ai cũng bắt nạt được anh. Thời khắc Gyeong Min gần như nghẹt thở thì tiếng còi xe cảnh sát bỗng reo inh ỏi. Tiếng còi xe vang vọng khiến Jong Seok thức tỉnh tâm trí. Cuối cùng anh cũng không thể ra tay tiễn Gyeong Min rời xa nhân thế. Nhưng ai mà có ngờ Gyeong Min đã tranh thủ còng tay hai người lại với nhau tự bao giờ. Đối với Gyeong Min, mọi chuyện thành ra như vậy vẫn chưa phải là kết thúc. Anh muốn hoàn thành việc mà Kim Cheon muốn làm khi xưa. Gyeong Min vừa dứt lời, hai người bạn thân bỗng cùng nhìn về một hướng. Họ thấy Kim Cheon đang từ từ bước lên bậc cao nhất. Tại nơi mà Kim Cheon đã mất, Gyeong Min nói với Jong Seok rằng nếu đã gọi nhau hai tiếng bạn thân thì chúng ta hãy thay Kim Cheon thực hiện nguyện ước cậu ấy chưa thể hoàn thành. Dứt lời, Gyeong Min lập tức thả tự do bản thân từ tầng cao xuống. Cả đám người bên dưới nghe thấy tiếng động liền xôn xao bàn tán. Mọi thứ vẫn giống như 20 năm về trước. Bọn họ vẫn là những người vô cảm chỉ biết đứng hít drama. Bên này Jong Seok vẫn đang cố bám tay vào bờ tường cố níu lại mạng sống của mình. Lúc này Jin đã tới nơi nhưng xem ra cũng chẳng thể giải quyết được chuyện gì. Jong Seok đưa mắt nhìn Gyeong Min. Nhìn thấy ánh mắt tha thiết của Gyeong Min, cuối cùng Jong Seok cũng đưa ra quyết định. Lần này anh sẽ không trốn chạy một cách hèn nhát nữa. Anh sẽ dũng cảm đối mặt với bản thân. Jong Seok từ từ thả tay ra để giải thoát cho bản thân cũng như cho bạn thân. Cứ như vậy, ba cậu bạn thân có cùng số phận kém may mắn đã cùng kết thúc cuộc đời tại một nơi. Cuối cùng Jong Seok và Gyeong Min đã được đi đoàn tụ với Kim Cheon ở nơi chín suối. Tận mắt chứng kiến cảnh tượng đau lòng này, Jin vô cùng hối hận. Cô hối hận vì bản thân đã đến chậm một bước nên không thể giải cứu hai con người đáng thương này.
Đám người xem náo nhiệt dưới sân nhìn thấy cảnh tượng kinh hoàng trước mắt thì lập tức bỏ chạy khắp bốn phương tám hướng. Mọi rắc rối đã qua. Ông chú luôn trung thành với Gyeong Min đã phải chịu sự trừng phạt của pháp luật vì những gì ông đã gây ra. Tức cái mình là ông thầy chủ nhiệm vẫn còn sống nhân răng. Thế nhưng ông ta đã rơi vào trạng thái hôn mê mà chẳng biết ngày tỉnh lại. Sau tất cả, Jong Seok được đơn vị tổ chức một tang lễ vô cùng long trọng, bởi mọi người cho rằng anh đã hy sinh thân mình trong lúc thi hành công vụ. Jin đã mang cuốn nhật ký của Gyeong Min tới trước cửa nhà Kim Cheon. Cô muốn để mẹ Kim Cheon biết sự thật đằng sau sự ra đi của con trai mình. Bạo lực học đường là vấn nạn nan giải vẫn luôn tồn tại suốt bao thế hệ qua. Nó là vết sẹo mãi không thể xóa nhòa của những người bị bắt nạt. Vốn dĩ chuyện có một tuổi thơ tươi đẹp là chuyện thường ở phường, nhưng đối với những nạn nhân của bạo lực học đường thì đó lại là ước mơ của họ. Có lẽ giờ đây ba người Kim Cheon, Jong Seok và Gyeong Min đã gặp lại nhau ở một thế giới khác, một nơi không có nỗi đau khi bị những người xung quanh bạo hành, một nơi chỉ có tiếng cười vui vẻ của cả ba. Bộ phim đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Nếu thấy hay thì phải giơ tay cho chúng mình xin một like cũng như một subscribe để chúng mình có thêm động lực ra những bộ phim hay hơn nữa nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.